Chán, chán, nhức hết cả đầu. Alo, alo, 1234, 234, 234, 1234, alo, alo. Hello, xin chào anh em. Vâng, khốn khổ khốn nạn vì con cam anh em ạ. Chỉnh đi chỉnh lại, chỉnh chỉnh mãi chỉnh hồi trông nó vẫn cứ lòe nhòe. Thật sự là muốn nhìn muốn lém con mẹ nó vào thùng rác. Cam mới chả cùng. Nhìn bực thật sự luôn. Quả cam ăn tan phá hại. Hello thầy võ nha, hello Ngô Vân Phi, hello chú ạ. Mèo vào vòng 16 rồi anh em nhỉ, đúng rồi. Tối ngày hôm qua thì mèo đã đánh bại Kinzadi, sau đó đập chết và CFH để ghi tên mình vào top 16 game thủ đứng đầu thế giới ở thời điểm hiện tại. Một thành tích mà tôi cảm giác là hơi ngoài trí tưởng tượng một tí anh em ạ. Không nghĩ rằng mèo có thể vượt qua CSH một cách đơn giản như vậy. Mic hơi rẻ anh ơi. Alo, mic hơi rẻ anh em. Anh em kiểm tra lại giúp mình một lần nữa xem mic nó có rẻ không nào. Mic mà rẻ bây giờ thì toàn sự luôn. Cam đã trả ra gì rồi, gặp quả mic rẻ đây thôi đúng hết rồi. Check lại mic anh ơi, hơi rẻ đây. Chả có cái cách nào để check cả. Chỉ cắm lúc nào thôi. Được cái mic thì check cái cam. Thổ thật sự anh em ạ. Nó gọi là quá khổ trong một cuộc tình. Mệt con nhà bà mỏi. Ổn hơn tí chứ anh em. Ổn hơn chưa anh em ơi? Mic rẻ thật anh ơi à? Hiện tại thế ổn hơn chưa? Nhìn nó đã ngon lành cành đào hơn chưa anh em ơi? Ok, góc cam đẹp à? Nhìn mặt trông trông như cái xác chết này anh em ạ, không cam đẹp. 10 giờ đánh à anh? Đúng rồi, 10 giờ thi đấu anh em nha. 10 giờ thi đấu và từ giờ đến 10 giờ thì tiết mục ngồi bán hàng đến từ vị trí của Clearman thôi. Vừa ngồi bán hàng vừa tán gẫu. Mời mọi người xem có cái điều gì chuyện gì xảy ra hay không. Anh em thấy tiếng mic ổn chưa mọi người? Tiếng mic ổn chưa nhỉ? Chưa anh ơi, vẫn rè à? Để anh nghe xem là nó có vấn đề gì nhỉ? Alo, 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 alo. Một, hai. Alo, rè. Mic thì anh dùng cái mic này rồi. Alo, nó dùng mic đéo nào đây? Anh em ạ. Alo, đây. Vừa nãy đây dùng mic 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 của Cam. Ấy giời, khổ thật. Khổ khổ. Khổ quá. Ổn chưa anh em? Nãy nó dùng cái mic của camera anh em ạ.
mình cứ loay hoay với cái camera từ tối đến giờ, không làm cách nào để cho nó sang xịn mịn được anh em ạ. Thôi anh em có khi mỗi người cho Clement xin thêm viên gạch, mai Clement đập bố cái cam này đi mua cái cam mới, điên lắm rồi. Nhìn nó cứ lòe nhòe trông như cái xác chết, một tí nó lại nhòe, một tí nó lại nhòe à. Đấy. Con Lancaster khi chiều khỏe anh nhỉ, sau quân thua mỗi Mali. Công nhận là con nợ đấy nó để quân như giỏi, ghê gớm thật sự. To lên tí anh ơi à. To hết cỡ rồi, anh để to hết cỡ rồi. Đấy, hết cỡ rồi. Kịch cỡ rồi. Để tôi xem là có cái mic nào nó tầm tiền. Cái camera nào. Phải nó dùng với máy ảnh. Máy ảnh nào. Cam. Mê. Làm webcam. Ui rồi mẹ mà 4-5 triệu 17 triệu. Ui giời, xem có con nào nó tầm dăm 300 không nhỉ. Máy ảnh để mà làm webcam thì nó rơi vào khoảng con rẻ đây, nó rơi khoảng tầm 3 triệu. Máy ảnh quay phim vùng cho YouTube 3 triệu 6. 3 triệu 6 thì thôi, tạm biệt cuộc chơi đi. Có con nào nó tầm một củ rưỡi không? Một củ rưỡi thì còn cố gắng. Nó câu nó sâu quá là cũng hơi ghê. Anh em có biết có con nào nó ngon hơn tí không? Cái con của lợ này thì anh em nhìn cái màu trông như người chết, nhìn không khác gì vàng gan. Cây đâu nó nhiều quá à? Cây đây anh em ơi. Bật nào để em bật like trên mở thêm like ở trên YouTube nào. Trên TikTok. Hiện tại thì anh em là muốn mua một cái sản phẩm gì nhá, thì mọi người cứ gửi cho Clement cái tên sản phẩm. Sau đó là Clement sẽ gắn cái link TikTok, cái link Shopee vào cho mọi người có thể mua trực tiếp ở trên sản phẩm cho mọi người nha. Đây. Hiện tại thì YouTube của Clement đang ghim được 3 sản phẩm, đó là đồng hồ này, bàn phím này, tai nghe này. Anh em muốn mua sản phẩm gì ở trên Shopee ấy, anh em có cái mục tiêu mua hàng rồi thì mọi người copy và paste cái tên sản phẩm cho Clement nhá. Sau đó Clement sẽ lấy link và gắn lên. Như vậy thì nó sẽ tiện cho cả hai người. Mọi người cũng có thể mua được hàng mà Clement cũng xin được một tí hoa hồng. Chuẩn như người Việt Nam rồi, máu đỏ da vàng à. Máu đỏ da vàng. Con dòng đền còn ảo lọi hơn con Lancaster à? Mọi người sau cái đợt ra ship mới mọi người cảm thấy nó bình thường lại chưa? Mọi người cảm thấy nó bình thường lại chưa? Thật sự nhiều anh em cứ háo cái ship này ship nọ, nhưng mà mình chơi game nhiều rồi, mình chơi tất cả các loại game cũng như là việc ra ship rồi, chỉ được dăm ba ngày. Cái hào hứng nó không có nhiều đâu. Cái hay của game nó không nằm ở chỗ là nhiều ship hay ít ship, mình thấy nó qua rồi mà. Nó giống như kiểu anh em làm nháy ấy. Và dùng mình một cái là cảm giác là nó cũng không có gì hồi hộp, cũng không có gì gọi là phải mong đợi cả. Đi ra ngoài con, đi ra ngoài không? Cả hai ta đi ra ngoài không hết đồ của bố rồi. Đi ra ngoài, bam. Không có, mẹ không có. Đi ra ngoài nhanh lên. Anh em ủng hộ Clement tí nào à? Rồi, mọi người cho anh em tí chuyển sang kênh TikTok, mỗi người cho Clement xin thêm một cái mắt xem thôi. Xin thêm một mắt xem anh em ạ. Mới 1 tháng trông thằng nhỏ lớn vậy nhỉ à? Trẻ con thì nó lớn như thổi anh em ạ. Trẻ con nó lớn như thổi luôn, thật sự. Đúng 1 tháng bây giờ Clement làm được non coca này. Anh chết.
cứ loay hoay với cái camera, quên bố lô uống thuốc. Ngồi loay hoay cái camera từ 6 giờ tối. Không biết làm cách nào để cho nó nét với cả nó đỡ nhòe đi. Đi hết cả người. Đây, uống hết chỗ này là khỏi anh em ạ. Uống hết chỗ này là khỏi. Sắp khỏi rồi. À, sau đợt này anh bỏ hẳn nước có ga và nước ngọt mà. Vừa lấy tiện tay thì không có cái gì uống thì uống tạm thôi. Dạo này có uống thèm toàn uống nước hoa quả thôi. Còn không thì uống nước trắng. Nói chung là đồ uống có ga hay là đồ nước ngọt ấy, thi thoảng uống nó vẫn không sao cả. Thi thoảng làm non cho nó nhẹ nhàng thôi. Rồi anh em ơi, hiện tại bây giờ Clement bắt đầu phát live nhá, phát live trên TikTok nha mọi người nha. Vâng, rất mong anh em có thể ủng hộ cho Clement một mắt xem ở trên TikTok nha mọi người. Ai có điện thoại thì sử dụng điện thoại, và ai có ai sử dụng PC thì có thể cho Clement xin thêm một cái tab nữa ở trên TikTok được không ạ? Mỗi người ủng hộ cho Clement một cái mắt xem, và để Clement chuẩn bị hành trình đó là bán hàng, làm giàu. Chuẩn bị hành trình làm giàu mọi người ơi. Hành trình làm giàu bắt đầu nào. Rồi, 19 sản phẩm đã được lên kệ. 19 sản phẩm đã được lên kệ rồi anh em ơi. Đã nói rồi, bảo uống Coca không đường mà không chịu nghe à? Sau đợt này thì Clement bỏ luôn Coca mà, bỏ luôn. Thuốc nào mấy men là cũng nhìn cái điếu cũng vật lên vật xuống đấy anh em ạ. Nhìn thấy cái điếu cày là cũng vật lên vật xuống đấy, nhưng mà cũng chưa dám hút. Game cập nhật nhiều nền văn minh mới vậy anh. Thực ra mỗi một nền văn minh nó cập nhật một vài thông tin nho nhỏ thôi, nó ảnh hưởng không quá lớn đâu. Khi nào có giải đấu 4 vs 4 vậy Clement? Sau khi kết thúc giải 1 vs 1 do EGC TV tổ chức thì Clement sẽ tổ chức giải 4 vs 4 cánh đồng máu 2 nha mọi người nha. Hai anh, hello em Duy Phan. Và anh em ơi, mỗi người một chân một tay cho Clement xin thêm một mắt xem ở trên TikTok được không ạ? Chúng ta sẽ cùng đến với cả sản phẩm đầu tiên trong buổi tối ngày hôm nay. Đây rồi, đây. Sản phẩm đầu tiên đó là cây trúc phát lộc cho mọi người nha, cây trúc phát lộc chậu sứ. Mọi người đừng vội ấn vào lúc mua hàng nha, vâng, đừng vội ấn vào lúc mua hàng. Sẽ có giá cực kỳ giật mình dành cho anh em. Mọi người có thể thấy trên tay Clement đây là cây trúc phát lộc chậu sứ. Anh em ở bên kia thì có thể là xem chất lượng hình ảnh nó không được sự tốt thì mọi người có thể click vào đường link Clement ghim trên phần comment, sau đó chuyển qua kênh TikTok của Clement nha mọi người nha. Ở đây thì mọi người có thể nhìn cây với cái hình ảnh thực tế nó vô cùng chỉn chu và xinh đẹp, nhưng thể nhìn ở bên này không chấp nhận được mọi người ạ. Nhìn ở bên này thì trông không khác gì cái người chết luôn. Trông cực kỳ xấu xí, quả bí cho không thèm lấy. Nhưng sang bên này thì lại là một câu chuyện hoàn toàn khác biệt anh em ạ.
Mỗi người một chân một tay cho Clement, ủng hộ cho Clement một cái mắt xem ở bên TikTok được không ạ? Để chúng ta cùng đến với cả sản phẩm đầu tiên. Mọi người đừng vội vàng mua hàng và sẽ có một giá cực kỳ tốt dành cho mọi người. Và một giá cực kỳ tốt luôn, giá mà ai cũng có thể mua được. Có anh em nào đang quan tâm cái sản phẩm cây trúc phát lộc thì không anh em? Có anh em nào quan tâm cây trúc phát lộc này không mọi người? Trúc phát lộc có 3 thân cho mọi người nha. Trúc phát lộc này có 3 thân. Đây. 1 thân, 2 thân, 3 thân. Ngày hôm nay Clement sẽ đưa ra một cái giá mà ai cũng có thể mua được hàng nha mọi người nha. Vâng, giảm tới 30%. Giảm 30% gần như là hết lãi rồi. Lãi mỗi tình cảm thôi. Và lấy cho mình cái đơn đầu tiên. Lấy những đơn đầu tiên để coi như là khai trương shop cho nó tình cảm. Hiện tại thì doanh số bán hàng Clement là sản phẩm, mỗi một sản phẩm là chưa có một lượt bán nào cả. Nên là hy vọng rằng mọi người có thể ủng hộ cho Clement một đơn hàng để giúp cho cái cửa hàng trên TikTok của Clement có thể đáp ứng được cái nhu cầu tối thiểu của TikTok đề ra và được hưởng nhiều ưu đãi hơn. Rất cần sự hỗ trợ của mọi người nha. Vâng, ai có khả năng thì mua cho Clement những cây mà có giá trị. Không thì có những cây 70.000, 80.000 thế này. Xúc được, cái gì cũng xúc được đúng không mọi người? Anh em đừng vội mua nhé mọi người nha. Mọi người đang quan tâm cây trúc phát lộc này thì mọi người cứ ngắm nghía thông tin cũng như là kiểm tra kỹ cái thông tin về cây trúc phát lộc này. Sau đó thì chờ một cái giá cực kỳ bất ngờ. Và giá này tôi đảm bảo mọi người là ai cũng có thể mua được. Giá tốt nhất thị trường. Giá này nếu như anh em mà đi mua xỉ, nếu như đi mua xỉ mà không khéo là cũng không mua được với giá này đâu mọi người ạ. Rồi, giá đã xuất hiện rồi. Anh em có thể đã nhìn thấy cái giá rồi. Và Clement sẽ ghim cái sản phẩm cây trúc phát lộc 3 thân chậu sứ này nha. Đây là chậu sứ mọi người nha. Đây là chậu sứ đấy chứ không phải là chậu nhựa đâu. Đâu ai? Chậu sứ của tôi đâu ai? Mình ghim chưa nhỉ? À mình ghim rồi, từ bấy giờ mới đi tìm. Và anh em đang nhìn là giá bao nhiêu mọi người nhỉ? Mọi người đang nhìn thấy với giá là bao nhiêu đây mọi người ơi? Đâu nhỉ? Ấn vào cái nút nào nhỉ? Hello nhà tiên tri Văn Ba. Mình muốn quảng bá, muốn ấy mới không biết ấn vào đâu, bịp thật sự luôn. Thể bung lỗ bung lẻng gì đâu. Ủa hôm qua đặt rồi mà chưa có đơn à? Clement có cái bình thủy tinh nhỏ cao cao để cây thủy sinh nuôi cá luôn không? Nếu như anh em mà muốn mua cái bình thủy tinh không ấy thì có lẽ là mua không cái bình thôi, chứ còn mua qua Clement gì nhỏ cao cái này không? Cái này được cá không? Nuôi cá được cái này được không? Em tim nãy giờ ok, em cảm ơn em Thịnh nha. Thank you em Thịnh rất nhiều.
Chúc phát lộc 3 thân. Mọi người đang ở trên TikTok, mọi người nhìn thấy cái sản phẩm này đang có giá bao nhiêu mọi người nhỉ? Camera hỏng rồi vứt đi mua cái mới à? Cũng muốn mua lắm. Cũng muốn mua lắm anh em ạ. Nhìn nó chán đời thật. Nhìn không khác gì thằng sơ gan cổ trướng luôn, vàng khè khè. Không khác gì sơ gan cổ trướng anh em ạ, nhìn chán đời. Thôi cứ từ từ anh em ạ, đi đâu mà vội mà vàng. Từ từ nuôi quân đã. Nuôi quân cho khỏe đã. Giá này anh em mua được chưa mọi người ơi? 126.000 cây trúc phát lộc 3 thân. Chậu sứ nha mọi người nha, cây trúc phát lộc 3 thân chậu sứ. Có cái chậu của cây lưỡi hổ thấy hợp lý á Clearman. Chậu của cây lưỡi hổ à? Nhưng mà cái chậu đấy làm sao anh không bán riêng được. Anh không bán riêng được. Anh em nào đang ngắm nghía gian hàng của Clement, đang ưng cái sản phẩm nào thì comment lên và comment lên Clement xem có xúc được luôn không để khai trương cho nó mở hàng nào. Cắt nhanh được không Clement ơi, tối nay chủ nhật có nhiều chương trình á, mai đi ngủ rồi phải làm sớm. Clement cắt thì cũng chả để làm gì bây giờ, tại vì 22 giờ nó mới bắt đầu mà. Nhật Huỳnh thông cảm nhé, hay là Nhật Huỳnh cứ ngủ đi, ngủ đến 10 giờ rồi dậy rồi có thể là vào xem game sau. 10 giờ giải đấu nó bắt đầu mà. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi qua cây khác nha mọi người. 153k á. Sao lại có giá đấy nhỉ? Giá hiện tại là nó chỉ có 120 mấy k thôi chứ. 153k là như nào? Sai ở đâu? Sai ở đâu là sai ở đâu? Sai ở đâu mà lại 120 mấy k nhỉ? $153k thật anh. Chỉ có 120 mấy k thôi nhỉ? Sao lại ra đến 153k bịp thật? Ghê. Anh em kiểm tra lại xem có đúng không nào? Anh em kiểm tra lại xem nào. 120 mấy k mới đúng chứ. Chưa đổi giá à? Anh. Giá gốc là 180, hiện tại vẫn chưa đổi về giá à? Sao nó lại như thế được nhỉ? Cái ghế gaming bán không anh? Anh bán thành cái gì anh ngồi bây giờ? Anh bán thành cái gì anh ngồi bây giờ? Vẫn 153k à? Chết thật sự. Ở đây thì mình đã sửa thành giá 127k rồi mà sao nó vẫn ra 120 mấy k như nào nhỉ? 126.000 thôi mà. Mà ở trên luồng like của Clement cũng nhìn thấy nó về cái giá đang được ghim là với giá là 153k bịp thật. Nó cũng hiện lên là 153k. Hay là phải xóa đi và lại nhỉ? Như thế nào nhỉ? Mọi người vẫn nhìn thấy giá 153 cả. Sao lại bịp thế nhỉ?
Mọi người bấm vào mua hàng thì nó có giảm, nó có giảm không? $153k, đúng thế thật, vẫn là ghi 153k. Không giảm được anh em ạ. Chắc là nó bị lỗi gì rồi. Hơi tiếc một tí. Nhìn comment trắng trắng vàng vàng nhìn buồn cười à. Anh em nhìn ở bên này nó xấu xí quả bí quá thì mọi người chuyển sang TikTok đi mọi người ơi. Chuyển sang TikTok nhìn nó long lanh lắm anh em ạ. Chuyển sang TikTok trò chuyện với nhau một tí cho nó tình cảm anh em ơi. Mọi người click vào cái đường link mà comment gắn cho phần comment ấy. Sau đó là chúng ta sang bên TikTok để ngồi trò chuyện với nhau một tí cho nó vui. Sau đây mọi người ơi, nếu như mà mọi người đang nhìn thấy cái sản phẩm này với giá đó là 153k thì bất kỳ một cái đơn hàng nào phát sinh thì Clement sẽ gửi thêm cho mọi người đó là một ông phúc lộc thọ cho mọi người nha. Một ông phúc lộc thọ, tặng kèm thêm mọi người thêm một cái ông phúc lộc thọ nữa. Đây, Clement sẽ tặng kèm thêm cho mọi người một ông phúc lộc thọ nữa để cho mọi người có thể chốt đơn một cách nhanh chóng nhất. Ông phúc lộc thọ đây. Ông phúc lộc thọ này thì mọi người mua trên thị trường nó rơi vào khoảng tầm từ 25 đến 30 ngàn cho mọi người nha. Bất kỳ một đơn hàng nào phát sinh trong buổi tối ngày hôm nay, cây trúc phát lộc 3 thân này thì Clement sẽ gửi tặng một ông phúc lộc thọ. Rồi ok, còn bây giờ chúng ta sẽ qua cái sản phẩm tiếp theo. Sản phẩm tiếp theo mà Clement muốn giới thiệu với mọi người đó là cây vạn lộc thủy sinh. Và Clement muốn giới thiệu với mọi người đây cây vạn lộc thủy sinh. Cây vạn lộc thủy sinh này thì bình là bình thủy tinh nha mọi người nhá. Vâng, bình thủy tinh, mọi người có thể nhìn thấy cái màu lá của nó cực kỳ đỏ, cực kỳ đẹp. Đây, mọi người thấy cây vạn lộc thủy sinh này cực kỳ may mắn, cực kỳ đẹp. Nhìn đã thấy nó ưng rồi đúng không em? Nhìn cây vạn lộc thủy sinh nhìn đã thấy ưng rồi. Chậu thủy tinh nha mọi người nha, chậu thủy tinh nha mọi người nha. Mà khi mua thì mọi người sẽ được nhận thêm cho mình đó là một cái lọ dưỡng chất. Vâng, một lọ dưỡng chất. Và anh em ơi, anh em chuyển qua kênh TikTok cho Clement nhé mọi người nha. Chuyển qua kênh TikTok xem Clement bán hàng một chút xíu nha. Với giá là 153 ngàn. Vâng, với giá là 153 ngàn các bạn sẽ sở hữu cho mình một cây vạn lộc thủy sinh lá rất là tươi tắn, rất là màu sắc cực kỳ đẹp mọi người nhá. Bình là bình lọ thủy tinh mọi người nghe con. Đây. Đấy, nghe rất là êm luôn, rất là trong luôn. Với cái giá là 153k, bình thủy tinh, mua về chỉ việc dùng thôi, không cần phải lo nghĩ gì cả. Cây vạn lộc thủy sinh này nó cực kỳ tươi tốt. Cái việc mà trồng chăm sóc của nó cũng cực kỳ dễ dàng. Lá đỏ thắm. Cây này thì nó là cây đại diện cho nó là biểu tượng của tài lộc và may mắn anh em ạ. Anh em nào làm ăn thì mua cây này cực kỳ tốt rồi. Nó rất hợp cho những người mệnh thổ và mệnh hỏa. Trang trí thì đối với cái sản phẩm này thì mọi người rất dễ trang trí, nhìn đâu cũng có thể làm được, để ở phòng khách được, bàn làm việc được, quầy thu ngân được, kể cả phòng học cũng được, chơi game cũng được. Để ở phòng chơi game thì cái này xác định là vâng, cực kỳ đỏ luôn, chơi game cực kỳ đỏ. Mà khi có cây xanh trong nhà thì bao giờ mọi người cũng cảm giác là cuộc sống nó cảm giác nó nhẹ nhàng và thư giãn hơn rất là nhiều. Anh em không tin thì cứ thử mua vài cây về để xung quanh cái khu vực làm việc của mình thì hiểu. Nó cảm giác cuộc sống nó thư giãn nhẹ nhàng hơn rất là nhiều mọi người nhé. Và chăm sóc những cây vạn lộc thủy sinh này nó cực kỳ dễ chăm sóc, gần như nó chả phải chăm sóc gì cả. Thi thoảng thì mọi người tưới cho nó tí nước, thay cho tí nước thôi. Khoảng tầm 2 tuần một lần mọi người thay cho nó tí nước. Và nhỏ cho nó vài giọt dưỡng chất vào sẽ giúp cho cây nó
sinh trưởng tốt hơn thôi. Ở trên thị trường thì mọi người có thể mua với giá đó là 120, 130, nhưng đấy là chỉ là những cái chậu nhựa thôi, chỉ là những cái chậu nhựa. Còn đây thì Clement đã trang trí cho mọi người đó là một cái chậu thủy tinh rồi, mua về cứ thế mà xài thôi, trông rất là đẹp mắt luôn. Anh em ở bên này nhìn nó hơi xấu, thật sự bên này mình không dám chìa ra luôn vì nó xấu quá, nên là mọi người cố gắng chuyển sang bên TikTok để có thể nhìn với chất lượng tốt hơn cho mọi người nhá. Anh em ở bên TikTok cho Clement hỏi là mọi người đang nhìn cái sản phẩm cây vạn lộc thủy sinh này với giá là bao nhiêu mọi người? Với giá là bao nhiêu ạ? Giao bằng chậu thủy tinh hay bể lắm anh? Anh chấp nhận rủi ro mà. Chấp nhận rủi ro anh em ạ. Anh sẽ cố gắng đóng hàng kỹ, đóng hàng cẩn thận nhất có thể. Trong trường hợp mà sản phẩm nó có bị vấn đề gì thì hy vọng là mọi người trước khi nhận hàng mọi người quay clip giúp cho Clement để làm bằng chứng, cũng như là Clement sẽ chịu trách nhiệm cao nhất cho những cái sản phẩm được bán ra của mình nha mọi người nha. 153k và 153k là giá quá tuyệt để mọi người có thể ủng hộ cho Clement cái sản phẩm cây vạn lộc thủy sinh rồi. Giá cả hợp lý phải chăng mà lại có thể ủng hộ cho Clement thêm một đơn hàng. Lúc đóng gói anh đổ chấu vô cái hộp anh đóng gói ấy. Anh có một đội đóng gói rất là chuyên nghiệp rồi, nên là hy vọng lần này thì anh không đóng mà anh cứ mang hàng lên để cho đội đó đóng thôi. Sau khi đội đó đóng xong thì anh mang về anh đi giao hàng. Lấy yên tâm, đội đóng gói cực kỳ chuyên nghiệp rồi. Nhưng mà nói chung là nỗ lực là do con người, nhưng mà thành công hay không thì lại do shipper anh em ạ. Vâng, vẫn chăm sự nhờ các bác shipper hết. Vạn lộc thủy sinh giá 96k. Thực ra nó có hai cái dòng cây vạn lộc ấy anh em ạ. Nó có một cây vạn lộc giá nhỏ, một cây vạn lộc loại nhỏ bình nhựa nữa. Nhưng mà Clement thì lại không ấy ở đây. Clement thì lại không nhập cái loại ở đây, có loại rẻ hơn. Loại này là loại bình thủy tinh mọi người nhá. Loại này là loại bình thủy tinh, còn cái loại bình nhựa thì nó rơi vào khoảng tầm 90 100k. Và cây nó nhỏ hơn. Còn đây mọi người thấy sang bên TikTok, thì mọi người sang bên kênh TikTok nhìn nó tươi, nhìn nó đỏ, nhìn nó thắm, nhìn nó rất là tốt luôn. Rồi, qua cây vạn lộc thủy sinh đi. Bây giờ thì cái này sẽ đến cây ngọc ngân nha mọi người nhá. Đây, cây ngọc ngân. Chốt luôn cho anh Clement một cây vạn lộc thủy sinh. Ok, cảm ơn em Hùng Đặng rất nhiều nha, một đơn. Hay quá em ơi, cảm ơn em rất nhiều nha. Anh sẽ gửi thêm cho em một cái lọ dưỡng chất thủy sinh nha mọi người nha. Nha Hùng nha. Vâng, còn bây giờ chúng ta sang đến sản phẩm đó là cây ngọc ngân. Cây ngọc ngân thì nó có hai loại. Và hai loại ở đây. Clement có hai loại nha mọi người nha. Đây là giá của hai loại, trông nó tương nhau thôi. Nhưng cái bên tay trái của Clement thì giá rẻ gần bằng một nửa so với cái bên tay phải. Cái bên tay phải Clement đó là chậu thủy tinh nha mọi người nha. Chậu là chậu thủy tinh và chất lượng cây nó cũng to hơn, cao hơn so với cả cái bên tay trái. Cái bên tay trái này thì mọi người thấy trông hình thức trên live thì nó không khác gì nhau cả. Nhưng cái này là bên này là chậu nhựa, cái bên này là chậu thủy tinh. Đấy chính là lý do vì sao mà có một số shop làm giá mà anh em không để ý. Mọi người cứ nghĩ là sản phẩm này đắt hoặc là sản phẩm kia nó rẻ, nhưng thực tế là nó khác nhau về chất lượng của cái bình. Vâng, chất khác nhau với chất lượng bình. Đấy mọi người mình gọi cho mọi người nghe nhé. Đây, đấy mọi người thấy nhựa cứng nhưng mà trông nó không khác gì thủy tinh cả. Còn đây là thủy tinh mọi người này. Còn đây là thủy tinh. Anh em nào muốn chơi, muốn sang thì mọi người có thể chuyển sang cái bình thủy tinh này này. Khác nhau hoàn toàn, chất lượng khác nhau hoàn toàn mọi người nha. Đấy, ăn thua nhau ở cái bình này thôi. Còn cây thì cây này thì nó cao hơn một chút xíu. Cây ngọc ngân này hiện tại Clement đang có giá cái loại to là 187.000 anh em ạ. Đây là bình thủy tinh, cây to với giá 187.000. Còn cây nhỏ bình nhựa thì với giá đó là 102.000. Và 102.000 cây nhỏ. Cây to bình thủy tinh với giá là 187. Còn cây nhỏ thì rẻ hơn 102. Anh em nào mà đang có ế hoặc gì đó thì có thể lựa chọn cây ngọc ngân này được. Ngọc ngân này nó cũng là một dạng tình duyên anh em ạ. Cũng là một dạng tình duyên đấy. Anh em nhà mình chuyển sang bên TikTok giúp Clement nhé. Anh em chuyển sang kênh TikTok giúp Clement thì Clement tập trung với bán hàng bên TikTok tí. Ngoài ra thì ở bên TikTok thì nó cũng có chất lượng hình ảnh nó tốt hơn. Cây này khác cây kim ngân là làm luôn cho đủ bộ thủy sinh à? Khác chứ.
Kim ngân nó thiên về làm ăn kinh doanh buôn bán, còn ngọc ngân thì nó thiên về của hàng giữ của, xua đuổi tà khí anh em ạ. Cái dòng kim ngân này thì nó hợp cho những người mệnh thủy và mệnh kim. Sao bên TikTok em shop của anh nó hiện người bán chưa thêm sản phẩm nào ta? Em ấn vào mua cái gì mà người bán chưa thêm sản phẩm nhỉ? Sao lại nó có nhiều cái vấn đề xảy phát sinh mà anh không hiểu nhỉ? Số lượng trong kho hàng vẫn còn nhiều mà. Em bấm giỏ hàng thì nó báo thông tin gì hả em? Nó mua như bình thường mà, có vấn đề gì đâu nhỉ? Cái ngọc ngân này đối với cả những anh em mà đang trong quá trình bấp bênh, đang trong quá trình tán tỉnh chẳng hạn, thì tìm cho mình cây ngọc ngân thì đường tình nó sẽ xuân trèo bán mái hơn rất nhiều nha. Anh em chờ mình tí nhá. Bắt đầu phá đấy. Áo gì? Áo nào? Không có áo nào ở đây cả, mẹ không có. Đi ngủ. Mệnh hỏa cây gì vậy anh? Mà trời ơi, hỏa thổ và thủy thì cây vạn lộc em ơi. Hùng ơi, nếu như xác định là mệnh hỏa thì em chọn cho anh đó là cây vạn lộc thủy sinh này, chuẩn 100% luôn, chuẩn không cần chỉnh luôn. Có cây tùng bồng lai không bạn? Hello bạn trẻ người non stop nhá. Cây tùng bồng lai thì đây. Cây tùng bồng lai thì mình không có, nhưng mà có cây tùng bách tán ở đây bạn ơi. Có cây tùng bách tán ở đây bạn này. Cây tùng bách tán là rất hợp với những người mệnh mộc và những người mệnh thủy nhá. Đây các bạn thấy, nhìn cái tùng bách tán này nó nhìn nó cực kỳ xinh, để ở trên bàn làm việc thì cực kỳ tuyệt vời luôn. Đấy, chuẩn đấy. Sao ông không làm một cái kệ rồi để ở đằng sau, vừa để trưng bày vừa tiện giới thiệu luôn, đỡ phải cầm. Thì cái diện tích ở khu vực này nó cũng hơi nhỏ nhỏ ấy. Với cả kiểu như là mình cũng bán hàng đang là tay ngang, nên thành ra là tập trung live game là chính. Chứ nó bây giờ ở thời điểm hiện tại là chưa đến giờ thôi. Nó chưa đến giờ nên là cứ ngồi ấy thôi. Tí tập trung vào cái việc đó là bán và là bình luận game là chính. Rồi stop ơi. Ghé qua gian hàng Clement ngắm qua cây đó là cây cây tùng bách tán này. Vâng, tùng bách tán này là cứ giá với giá bao nhiêu? Ngày hôm nay Clement đang để cây tùng bách tán với giá là bao nhiêu nhỉ? Đâu có gọi. Vâng, 165k một cây tùng bách tán này. Còn điều gì mà phải nghĩ. Vâng, 165k một cây tùng bách tán. Đã được trang trí thêm cỏ, đã có được cho mình một cái hàng rào kép gai ở đây rồi. Nhìn thế này mà không thích thì còn thích cái gì nữa nhỉ. Giá quá chuẩn. 165k nha. Chậu sứ nha. Chậu sứ. Giá này chỉ có ở trên live thôi. Còn khi dừng live chắc chắn là không có giá này đâu anh em ạ. Ngoài ra thì tất cả những đơn hàng trong buổi tối ngày hôm nay Clement đều gửi kèm đó là một con tượng. Và một tượng phúc lộc thọ cho mọi người nha. Một tượng này Clement sẽ gắn luôn trên cái sản phẩm này. Có xúc luôn không cả bạn ơi? Rồi, xúc luôn. Nếu như mà lăn stop xúc luôn thì Clement sẽ gắn luôn cái tượng này vào cây luôn nhá. Gắn luôn tượng vào cây. Xúc luôn nào. Mua 2 cây thủy sinh về bỏ chậu ra, mỗi rễ không có sống được không Clement? Bỏ chậu ra, mỗi rễ không. Thực ra nó sống thật dẻo. Bỏ chậu ra thì nó vẫn sống được, tại vì rễ của nó vẫn ăn qua đất được mà. Nguyễn Duy Hiệp, trời cái men sụt mấy ký vậy?
thì ốm đau bệnh tật thì chắc chắn là nó sẽ giảm cân rồi. Chống làm sao được. Cảm ơn em Hùng Đặng nhá. Đã ủng hộ anh Clement một cây vạn lộc thủy sinh. Em mệnh mộc, ok, cảm ơn em rất nhiều. Những người mệnh mộc, mệnh hỏa là có thể lựa chọn cho mình cây vạn lộc thủy sinh là cực kỳ chuẩn rồi. Chín giờ 45 rồi. Cũng sắp đến giờ chiến đấu, sắp đến giờ thi đấu rồi. Còn cái sản phẩm đây, cái sản phẩm này mà anh em rất yêu thích và chị em cũng rất yêu thích. Sản phẩm đó là cây cau tiểu châm anh em ơi. Cây cau tiểu châm dùng cho bản thân mình cũng được, mà để tặng thì càng tuyệt vời hơn. Cau tiểu châm. Nào, để Clement lên cây cau tiểu châm nhá. Trong giỏ hàng của Clement thì có hai loại cau tiểu châm, đó là cau tiểu châm nhỏ và cau tiểu châm lớn. Thì ở trên tay Clement đây là cây cau tiểu châm nhỏ với giá trong buổi livestream của ngày hôm nay đó là giá 102.000 mọi người ơi. Với giá 102.000 một lọ cây cau tiểu châm. Anh em nhìn thấy bằng chất lượng, trời ơi, quá tuyệt vời luôn mọi người ạ. Nhìn cái lá thôi đã thấy đẹp rồi. Cái dòng này thì anh em có vứt đâu nó cũng sống được. Cái sức sống của cây cau tiểu châm này nó cực kỳ dài, nó thuộc cái dòng cỏ mà. Mệnh thủy thì mua cây gì anh? Tinh Nguyễn ơi, mệnh mộc của mệnh thủy thì gần như là em mua cây gì cũng được. Ngay kể cả như cây cau tiểu châm này, hoặc là em có thể lấy trúc này, hoặc là em có thể lựa chọn cho mình đó là cây kim ngân, kim tiền đều được. Mệnh thủy và mệnh mộc thì nó hợp gần như tất cả các loại cây luôn. Cây cau tiểu châm thì tên nó cũng là một cái dòng cây mà mang lại, có ý nghĩa phong thủy đó là mang lại may mắn và tài lộc anh em ạ. Nó tượng trưng cho sức sống cực kỳ mãnh liệt, nó là dòng cỏ mà. Nó là dòng cỏ nên là nó tượng trưng cho sức sống cực kỳ mãnh liệt, và cây đặc biệt là cây rất phù hợp cho người hệ mộc và người hệ hỏa nhá. Anh em chuyển sang kênh TikTok ủng hộ cho Clement thêm một vài mắt xem ở kênh TikTok và một vài cái tát tay vào màn hình cho mọi người nhé. Cố gắng thì mỗi buổi tối thì cũng mất 1 tiếng đồng hồ để có thể là ngồi vừa livestream vừa giao lưu với mọi người và vừa học cách bán hàng. Hy vọng rằng có thể có thêm tí xíu để trang trải cuộc sống, mua thêm cái cam. Đang muốn ủng hộ thêm cái cam anh em ơi. Nguyễn Duy Hiệp chúc Clement mau hồi sức. Ô, cảm ơn Hiệp rất nhiều, Thành Hiệp nhá. Cảm ơn Hiệp rất nhiều. 15 tháng 7 2023, Lữ mua cây nào ok anh? Em mua chúc mừng đồng nghiệp 2003. Của bạn là thuộc mệnh mộc anh em ạ. Thuộc mệnh mộc. Hùng ơi, thuộc mệnh mộc thì nó lại quá đơn giản rồi. Thuộc mệnh mộc thì lại quá đơn giản. Đối với bạn gái mà chắc chưa phải người yêu đúng không? Chắc chưa phải là người yêu mà lại mệnh mộc. Đây, nếu như mà bạn gái của em không phải là một cái kiểu sống kiểu tiểu thư quá thì đây. Kim ngân em ơi. Đây em ơi. Em gửi cho bạn gái cây kim ngân 3 thân phúc lộc thọ, đại diện cho phúc lộc thọ và cũng đại diện cho quá khứ, hiện tại và tương lai. Đây, cây kim ngân đây tán xòe, lá rất là xanh tươi. Nó phù hợp với cả những cô gái có gọi là có cái lý tưởng về kinh doanh mua bán. Thực tập sinh em hướng dẫn anh ơi, không phải người yêu à? Thực tập sinh hướng dẫn à? Cũng được. Kim ngân là ổn rồi. Còn nếu như mà tặng ngọc ngân thì nó cảm giác như là mình tỏ tình, như mình có tình cảm với người ta ấy. Còn chọn những cái dòng cây như kiểu là cây kim tiền hoặc cây kim ngân này ấy, thì nó chỉ đơn giản là bạn bè qua lại với nhau thôi. Nó không liên quan đến tình cảm, tránh tình trạng bị hiểu nhầm. Nên anh nghĩ là tặng cây kim ngân này là đẹp rồi. Rất phù hợp. Đây, em nhìn này, lá cực kỳ xinh tươi này. Cảm ơn Hiệp nhá. Có mấy cây ăn thịt không anh? Mua cây làm pet à?
Cây ăn thịt là cái cây của và cây ăn thịt nữa, chịu chết luôn. Và cây ăn thịt không có luôn. Cây ăn thịt thay đó Clearman trồng được tôi ủng hộ à? Clearman không có cây ăn thịt. Không biết là cây ăn thịt là cái gì, chưa tìm hiểu anh em ạ. Chưa tìm hiểu. Đây anh ghim cái cây chậu sứ đây anh mọi người nhé, đây nha. 127.000 nha. 127.000 là mọi người có thể sở hữu cho mình một cây kim ngân. Cây kim ngân 3 thân, đại diện cho phúc lộc thọ và cũng đại diện cho hiện tại, quá khứ và tương lai. Đã được trang trí sẵn một cái chậu sứ và cỏ may mắn ở lên đấy rồi. Cây ăn thịt là cây ăn ruồi anh ạ. Hóa ra cây đó à. Chắc sắp tới cũng phải nghiên cứu xem mà mua ít cây ăn thịt ruồi. Nó ăn được muỗi không anh em nhỉ? Cây ăn côn trùng. Tình cảm thì tặng cây xăng à? Hợp lý. Tình cảm là cây xanh. Cây ăn côn trùng ấy. Cây ăn côn trùng. Hóa ra cây là cây đó à? Côn trùng ăn tất à? Hay quá nhỉ. Nhưng mà ruồi muỗi thì đâu có thể gọi là côn trùng được nhỉ? Ruồi muỗi gọi là côn trùng à? Mình tưởng côn trùng là những con bò gọi là côn trùng ấy nhỉ? Có bán cây xăng không Clear à? Có cả cây xăng nữa thì chết. Anh có cây gì nuôi thủy sinh trong hồ cá được không ạ? Anh không có cây gì nằm ở trong hồ nước được. Như cây rong cây rêu chắc không, anh không có. Năm 52 rồi. Bây giờ thì ngồi giặt dẻo tí, hồi sức tí, xong là tí chuẩn bị đến với trận đấu đầu tiên. Mình phải đi hỏi thăm các bạn xem là hôm nay có đánh không. Hỏi xem Tuấn với cả Hùng hôm nay có súp không. Mèo Mecha thì đã vào vòng trong rồi. Mèo Mecha bây giờ trỗm trệ, đang chém trệ ngồi ở mâm trên rồi, ngồi ở chiếu trên đang xem các cháu nhảy múa. Cảm ơn bạn Nguyễn Phát rất là nhiều nha, thank you Nguyễn Phát nha. Cây kim ngân 5 xoắn với 3 cột khác gì nhau không anh? Cái dòng kim ngân xoắn ý, thì nó là một cái dòng kim ngân nó cây thường nó sẽ không to. Thứ hai nữa là nó nói chung là nó làm dành cho những người có cuộc sống nó hơi phức tạp một tí. Đây, kim ngân xoắn. Nó cũng là do thẩm mỹ thôi. Chứ còn về lá, về cành và cách chăm sóc và phát triển của cây kim ngân thì nó không khác nhau. Nó đại diện cho sự gắn kết và may mắn em ạ. Hello Bet Jasua Piora nha. Bệnh tình sao rồi anh? Anh cũng đỡ hơn nhiều rồi. Cây kim ngân 5 thân xoắn thì nó đại diện cho đủ cả 5 mệnh, nó là kim mộc thủy hỏa thổ, nên là cái dòng cây kim ngân xoắn thì nó là dòng cây mà ai cũng có thể mua về dùng được. Nó hợp với hầu hết tất cả các mệnh và tất cả các tuổi nhá. Nó có thể để ở bàn làm việc, để ở phòng khách, quầy lễ tân, quầy thu ngân, làm quà tặng sinh nhật, khai trương, tân gia đều rất là ý nghĩa. Xin anh 8 phút nghe giới thiệu về cây màu đỏ cho mệnh hỏa được không anh à? Đối với mệnh hỏa thì ở trong giỏ hàng của anh thì hiện tại chỉ có cây đó là cây vạn lộc lá đỏ sẽ giúp cho mệnh hỏa phát triển rất là tốt. Đây là cây vạn lộc lá đỏ đấy em ơi. Hùng ơi. Cây này thì cái tác dụng thực tế của nó là mọi người trang trí nó rất là nổi bật luôn. Để ở bàn làm việc, để ở bàn phòng khách là nó cực kỳ trông nó cực kỳ nổi bật luôn, vì cái lá của nó mọi người bên này nhìn có vẻ nó không thật sự tươi lắm, nhưng mọi người chuyển sang kênh TikTok thì mọi người nhìn thấy chất lượng lá của nó, nhìn chất lượng của nó rất là tốt luôn. Và cây nó cũng có khả năng nó là lọc không khí khá là ổn.
Nó giúp cho anh em là thăng tiến con đường công danh nó hành thông hơn rất là nhiều. Nên là anh em nào muốn thuận lợi trong cái việc làm ăn buôn bán thì lựa chọn cho mình cây vạn lộc lá đỏ này để lấy sự may mắn. Nó rất hợp cho mệnh hỏa mệnh thổ mọi người nhá. Và hiện tại thì giá giá trên livestream, giá đây là mọi người mua ở trên livestream mọi người nhá. Mọi người mà sau khi Clement xuống live là sẽ không còn giá này nữa. Vạn lộc lá đỏ bình thủy sinh. Đây là bình thủy tinh mọi người nha. Bình thủy tinh. Đây mọi người có thể nghe thấy bình thủy tinh này. Đây. Giá 153k anh em ạ. Giá không cần phải nghĩ. Giá quá mượt mà. Mộc sinh hỏa chắc cây gì cũng được à? Mộc sinh hỏa chắc cây gì cũng được. Cây nuôi người đúng không? Người nuôi cây đúng không? Đúng là mộc sinh hỏa thì đa phần là anh em mệnh thổ này, mệnh mộc này, mệnh thủy và mệnh hỏa thì thực ra mệnh hỏa nó cũng không có nhiều cây để hợp đâu. Chỉ có đa phần nó là mệnh mộc và mệnh thủy là cực kỳ hợp với cả một việc mua cây thôi. Gần như cái gì cũng hợp. Còn những anh em như kiểu mệnh kim, những anh em như kiểu mệnh thổ và mệnh hỏa thì nó còn phải dựa màu sắc của lá cây, của hoa nữa. Rồi anh đã có thấy đơn hàng của Hùng rồi Hùng nha. Đã thấy đơn hàng cây vạn lộc lá đỏ của Hùng rồi. 8 giờ 57 rồi, chúng ta chuẩn bị đến với trận đấu đầu tiên giữa Tuấn Lực Quy. Nay có anh, nay cố không để thua lao hôm qua nữa, tính em toàn kiểu thấy ăn đủ rồi chúng còn đánh nào nào. Chốt ai thêm anh cây Clement cây kim ngân xoắn, chúc anh Clement buôn may bán đắt. Ok, cảm ơn em rất là nhiều, thank you em nha. Ngày hôm nay thì anh bán được đơn thứ tư, và bán được đơn thứ tư thì 3 đơn là của em rồi, em quá tuyệt vời em ạ. Đêm nay em tuyệt quá. Ai cũng như em thì chẳng mấy mà anh đổi được cái camera. Nhìn cái quả camera trông như sơ gan cổ trướng này, nhìn thật sự là kinh tởm. Cố gắng từ giờ đến hết tháng dành dụm để đổi cái camera thôi anh em. Nhìn của camera này nhìn chắc phát ngất. Tôi nhìn tôi cũng thấy ngất luôn. Không hiểu sao là nó không biết là do ánh sáng hay là nó do cái vấn đề gì mọi người ạ. Mình cũng không hiểu là do ánh sáng hay là do vấn đề gì mà chất lượng cam nó xấu đến như vậy. Trông sơ gan cổ trướng nhìn ghê thật ạ. 9 giờ 58 rồi. Chúng ta chuẩn bị đến với trận đấu đầu tiên giữa game thủ Tuấn Loki thôi. Theo anh em dự đoán thì ngày hôm nay Tuấn Lực Quy liệu rằng có đi qua được cái vòng loại. Thực tế là để vào được nhóm top 176 thì cũng hơi khó, thật sự là hơi khó. Nhưng mà theo anh em dự đoán thì Tuấn và Hùng sẽ đến được vòng bao nhiêu nhỉ? Sẽ vượt qua được mấy đối thủ? Hùng đánh bại được mấy người và Tuấn đánh bại được mấy người? Có tí dự đoán nào anh không anh em ơi? Có anh em nào mạnh dạn treo cho Tuấn và Hùng một tí gọi là động viên không? Đánh bại được một người và có một món quà, đánh bại được hai người có hai món quà. 59 rồi. Kyo thì sao anh à? Kyo, thôi quên nó đi anh em ạ. Quên cái thằng Kyo đi. Coca không gây suy thận anh em đừng hiểu nhầm, cam của Clement có thể không phải vấn đề. Do tường và nhà tấm rèm bên cạnh nó hắt sáng vàng. Mình cũng đoán là do cái tường nhà của Clement nó ánh sáng vàng nó hắt vào thôi. Chứ cũng không đến mức ở trông kinh tởm như vậy đâu. Ở cái shop trên livestream của anh nó không gắn liền với giỏ hàng trên trang TikTok. Đúng rồi. Em chỉ có thể mua trực tiếp ở trên live được thôi chứ không vào trực tiếp ở trong cửa hàng được.
Cửa hàng nó dẫn đi đâu ấy. Tuấn là quy chung nhanh với cả sát à? Hơi căng nhỉ. Thực ra đã đến tầm này rồi ai cũng như ai thôi anh em ạ. Muốn vô địch thì phải đánh bại tất cả. Chứ còn quan tâm gì đối thủ của mình là ai nữa. Vâng, 12 thằng mạnh nhất nó đi đã vào vòng trong rồi. Bây giờ còn 4 tấm vé cuối cùng cho khoảng tầm 80 ông ngồi tranh nhau. Bây giờ hy vọng rằng Tuấn một cái, Tuấn một vé, Hùng một vé. Vâng, Việt Nam mở mày mở mặt anh em ạ. Còn Kyo thì thôi, em nó mất hòn rồi nên là không còn hy vọng gì cả. Sau đợt này thì chúng ta sẽ cố gắng tìm cách để có thêm nhiều vâng tay to mặt lớn hơn. Kyo có khi nó còn không biết có DLC mới à. Kyo thì nó là chúa lười rồi anh em ạ. Chúa tể của bệnh lười rồi. Đối thủ đầu tiên của Tuấn Lực Quy đó là Phaser Chan. Tuấn Lực Quy đối đầu với cả Phaser Chan này. Còn Hùng AC gặp ai đây? Hùng gặp ai? Hùng gặp Eza. Eza 123, Eza này 123 có phải là Eza của Starcraft mới chuyển sang không nhỉ? Hình như không phải anh em ạ. Chắc không phải. Hùng gặp Eza này tôi nghĩ là chắc là cũng một game thủ mới thôi. Không phải một game thủ quá mạnh. Tuấn thì gặp Phaser. Phaser thì nó là một con hàng thân quen dành cho anh em của Việt Nam rồi. Hết mèo Hùng thay nhau đấm Phaser rồi. Phaser là chuyển giới anh em ạ. Phaser là một game thủ chuyển giới từ Lam chuyển sang Lữ. Không biết là đã cắt đi chưa. Nào chúng ta hãy cùng qua xem qua ban pick đầu tiên đến từ vị trí của Tuấn và Phaser. Trận đấu đầu tiên thi đấu ở map đó là map vách đá Cliffside. Tuấn LQ là người cầm cho mình lựa chọn thêm cho mình một map Ả Rập Khô Cằn. Trong khi đó thì Phaser Chan cầm thêm cho mình đó là cái map Goge. Bây giờ cả hai bên đang trong quá trình đó là chọn quân. Tuấn LQ nhẹ tay thôi kiểu em nó khóc à? Cũng không coi thường được Phaser đâu anh em ạ. Không coi thường được đâu. Nó cũng không phải là một con hàng đơn giản để chúng ta muốn vần vò như nào cũng được đâu anh em ạ. Bệnh mấy tháng nhìn trẻ ra thế. Hello Sơn Trần nhá. Trông trẻ ra à? Trẻ ra làm mấy thanh đúng không? Clement nằm viện 1 tháng vẫn cập nhật kiến thức đầy đủ hơn Kyo. Thực ra là mình có cập nhật được kiến thức gì đâu. Vẫn vậy mà. Nhưng mà như mình đã nói trước đó ấy, thì là chăm sông rồi về một điển. Đối với cả người xem và người bình luận thì cái việc mà thay đổi những cái chỉ số nhỏ ở trong game nó không ảnh hưởng quá là sâu đến cái việc là chúng ta nắm bắt cái chiến lược của trò chơi, cái cốt lõi của trò chơi. Nhưng mà đối với một game thủ thì cái việc là với cái việc đó là các chỉ số thay đổi thì họ sẽ lựa chọn phương án là xin nhiều hay xin ít và xin con gì hợp lý hơn thôi. Anh cho em xin cái pre-order mới của Biatin sau khi nó bị điều chỉnh bể phốt ạ. Anh hiện tại thì cũng chưa nghiên cứu những cái pre-order. Pre-order thì nó yêu cầu cái độ chính xác khá là cao nên là khi nắm rõ thì anh mới làm. Hiện tại thì chưa dám chắc với những cái pre-order của mình đang cầm trong tay là nó đã chuẩn hay chưa, nên là ở thời điểm này anh chưa dám nói. Rồi, đơn nổ hay quá anh em ơi. Mọi người vừa đấy, mọi người rất là đơn giản thôi, mọi người vừa xem like, sau đó nó bấm vào cái đường link Clement ghim trên phần comment sang kênh TikTok Clement, sau đó ghé qua cái giỏ hàng Clement xem có cái sản phẩm nào nó ok thì xúc thôi. Ok thì là xúc. Nguyễn Blink Tiến Nguyễn Blink nhảy quá nhờ, Tiến Nguyễn Blink. Cây tùng bách tán chậu sứ, trời ơi quá chuẩn luôn Tiến ơi. Đây, tùng bách tán chậu sứ của Tiến này, Tiến này. Tùng bách tán chậu sứ nhá, chuẩn nha anh em nhá.
Cái cây đỏ thẫm sau lưng anh là cây gì vậy? Đây hả em? Đây là cây vạn lộc lá đỏ nha Hùng nhá. Vạn lộc lá đỏ. Cây này thì là bình thủy tinh. Đây, bình thủy tinh đây anh em ạ. Múc anh gói cẩn thận, em trong Sài Gòn sợ giao hàng khó là hỏng. Nó hỏng yên tâm. Khi mọi người khui hàng ra thì mọi người cứ quay video lại cho mọi người, cho Clement cho mọi người nha. Để Clement có thể là trong trường hợp nó rơi vỡ, một là Clement sẽ đền bù luôn cho mọi người, sẽ gửi luôn cho mọi người cái đơn hàng mới. Cái thứ hai là Clement lấy đó để làm cái bằng chứng để tống tiền kênh bên giao hàng. Chứ mọi người đừng vì cả lễ là không yêu cầu Clement bồi thường nhá. Clement bồi thường nhưng thực tế là Clement đi đòi bồi thường, giúp đòi bồi thường thôi, chứ không phải là Clement bỏ tiền túi ra, nên mọi người cứ yên tâm. Cứ quay clip cảm thấy nó có vấn đề thì cảm thấy nó có vấn đề thì quay clip lại. Khi mọi người quay clip phát là mọi người gửi cho Clement sẽ gửi luôn cho mọi người đơn hàng mới. Còn 100% là Clement sẽ gói hàng cực kỳ cẩn thận rồi. Nhưng mà như đã nói thì cái việc mà gói hàng cẩn thận là do mình. Nhưng mà nó có an toàn đến được với tay người tiêu dùng hay không thì lại là không phải, nó lại không liên quan đến cái việc cẩn thận hay không cẩn thận. Mình cẩn thận nhưng người khác không cẩn thận thì cũng chán thua anh em ạ. Như kiểu chúng ta sống cực kỳ cẩn thận và ở trong nhà có bị ô tô đâm chết mà nói gì đến cái việc đóng hàng, đúng không? Cứ ngỡ Clement đã qua đời, đang lên lịch đi viếng thì lại livestream, thật thất vọng. Ok vai rồ cứ xanh cỏ đi thì chưa chắc Clement đã hoảng đâu, yên tâm. Không cái cây bên tay phải ấy anh. Tay phải à? Cái nhụy vàng là tay phải của anh ấy đúng không? Tay phải của anh có cái cây gì? À đây em muốn hỏi cái này đúng không? À, cây này thì anh chưa giới thiệu. Đây là cây trạng nguyên em ạ. Cái trạng nguyên này thì hay để ở đầu hè và đầu nhà, và hay để ở bàn, hay để ở cái khu vực đó là phòng khách. Đây là cây trạng nguyên. Để anh ghim cây trạng nguyên này lên. Hoa trạng nguyên đấy. Cái hoa trạng nguyên này thì ở trên thị trường có rất nhiều người bán hoa trạng nguyên, nhưng đa phần người ta bán đó là cái hoa giả để decor. Vì cây hoa trạng nguyên này rất là đẹp. Chăm sóc cái hoa trạng nguyên này nó cũng có một cái vấn đề, đó là gì? Nó cũng nhanh tàn, sau đó là nó cũng nhanh lở lại. Nên là mọi người chăm sóc thì nó cũng kiểu như cứ khoảng 1-2 tuần là nó lại bắt đầu nó thay lá ấy. Thì nó lại lá lại thành lá xanh, sau đó lại đỏ. Còn nên mọi người hay mua cây giả về, lúc nào nó cũng là đỏ. Cái hoa trạng nguyên này thì nó sẽ giúp cho anh em con đường học hành và con đường phấn đấu của mọi người nó hanh thông, nó thuận lợi hơn. Nó không liên quan nhiều tới cái yếu tố đó là kinh doanh buôn bán. Đại loại là cầu lộc cầu tài đây anh em ạ. Cái này thì cây nó to nên là Clement không dám đóng chậu sứ. Đây là chậu nhựa cho mọi người nhé. Đây là chậu nhựa. Khi mua về rồi thì mọi người có thể mua cho mình cái chậu sứ để có thể thay thế cho nó đẹp hơn, để ở khu vực đó là phòng khách, phòng làm việc. Rồi, Tuấn là chuẩn bị vào trận đấu rồi. Bây giờ thì Clement sẽ tìm trận đấu của Tuấn LQ và Phaser. Tuấn đối đầu với cả Phaser Chan. Cây gì giúp nhanh có người yêu anh? Cây ATM em ạ. Chỉ có cây ATM thôi, cực kỳ nhanh. Cây này chăm khó không anh? Cây này thì không cần phải chăm em ạ. Có gì đâu. Cây đó thì em chỉ cần gọi là xịt nước thôi. Nó ăn không nhiều nước đâu. Nếu như em chịu khó xịt nước thì ví dụ như là pha cái dưỡng chất này vào cái bình xịt ý, pha ít thôi, 10 giọt thôi, vào khoảng tầm nửa lít nước xịt thì nó sẽ giúp cho cây nó xanh và nó lên lá, nó lẩy mầm nhanh hơn. Gán affiliate vào các sản phẩm mới nổi khác, anh em vô shop Clement mua được ăn phần trăm à? Lỡ rồi thì bán thêm chậu cho nhiều hàng ấy Clement, vì nó nặng anh em ạ. Vì nó nặng. Cây nó đã khá nặng rồi mà Clement thêm cái chậu sứ vào nữa thì nó rơi vào khoảng tầm 3-4 cân. Đi giao hàng chắc là phí giao hàng nó sẽ rơi vào khoảng tầm 70-80 nghìn. Thì nếu như anh em tiện thì mọi người có thể mua ở gần nhà mình có cái chậu sứ nào, nhất là nó đảm bảo được đi giao hàng nó sẽ không bị vỡ.
Hàng to mà đi trộn sứ thì rất dễ vỡ. Mã QR kia còn dùng được không? Sao không chuyển donate được anh em nhỉ à? Cái này Clement cũng không rõ nữa, tại vì từ nãy giờ cũng không thấy cái chuông nào nó thông báo cả. Khả năng cao nó hỏng thật sự rồi anh em ạ. Cây tùng bách tán chăm kiểu gì vậy anh? Để phòng kín chỗ làm việc được không anh ơi? Riêng cái dòng tùng bách tán thì em yên tâm là nó chả cần phải chăm gì cả. Tất cả em phải hiểu là tùng trúc cúc mai tùng có đứng đầu rồi. Sức sống của cây tùng thì nó chắc là chỉ thua mỗi xương rồng thôi. Vứt đâu nó cũng sống được. Đức Thuận anh bán đất trồng cây đi anh. Ngày mai thì anh sẽ lấy thêm một cái mẫu về để lên thêm sản phẩm nữa là trồng cây. Ý là bán chậu riêng, ai thích mua chậu gì thì mua chậu đó à? Thực ra nếu như làm thế thì nó kiểu nó phải tăng thêm mẫu nhiều quá. Tăng thêm mẫu phải tăng thêm vốn. Nên là cái gì đi từ từ thôi Phát ạ. Đi từ từ, đi chậm thôi. Mình về lâu về dài thì tất nhiên sẽ cái lượng đơn hàng, cái lượng hàng của mình sẽ tăng thêm rất nhiều mà. Rồi, Tuấn LQ và Fazer Chan đã bắt đầu vào trận đấu rồi. Và chúng ta sẽ cùng đến với trận đấu đầu tiên giữa Tuấn LQ và Fazer Chan. Kèo đấu ở round đấu đầu tiên là BO3 nha mọi người nha. BO3. Trận đấu đầu tiên thi đấu ở map Cliffside, vách đá. Em nuôi xương rồng cũng chết thì nuôi mấy cây này được không anh? Không quét QR trên màn hình được West rùi à? cần giấu tên đã tặng 20.000 đồng. Không quét QR trên màn hình được rùi. Thế à, cái QR trên màn hình nó bị lỗi rồi à? Để Clement xem lại xem nào. Để Clement xem lại, sau đó là đổi lại cái QR khác xem nào. Chắc là nó vừa thay đổi à? Bịt thật đấy nha. Ok rồi nha, Clement đã cập nhật lại cái mã QR mới cho mọi người nha. Vâng, trận đấu sẽ bắt đầu sau khoảng tầm 1 phút 55 giây nữa. Trận đấu đầu tiên Tuấn Lực Quy là người cầm cho mình, đó là con Azubit đối đầu với cả Malian trong tay của Fazer Chan. Malian trong tay của Fazer Chan đối đầu với Azubit. Một kèo tôi cảm giác được rằng con Azubit nó khá nhiều lợi thế so với cả con Malian nha. Khá nhiều lợi thế đấy. Tưởng Tuấn Lực Quy bị loại rồi chứ à? Chúng ta thi đấu vòng loại trong 2 ngày. Những game thủ bị loại ở ngày đấu thi đấu đầu tiên sẽ còn cho mình thêm một cơ hội ở ngày thi đấu thứ hai. Được rùi à? Mã này dùng được rồi à, phải không ạ Duy Phan? Ok ok. Dùng được rồi là ok rồi. Hello Võ Quốc Thắng, khi nào có giải Bát Vương nữa vậy anh? Theo lịch thì Clement sẽ tổ chức giải Bát Vương sau giải đấu cánh đồng máu. Còn giải Bát Vương quốc tế thì có lẽ rơi vào khoảng tầm cuối năm. Thường thường thì do Donogo tổ chức vào tầm cuối năm. Fazer dự đoán lên bằng Farimba. Hay quá, cảm ơn West cần giấu tên đã tặng 50.000 đồng. Nha, thank you Duy Phan. Fazer có phải là người làm nền cho trận FF3 hay nhất lịch sử không nhỉ? Chuẩn luôn. Chính Fazer Chan luôn. Vâng. Chính Fazer Chan là người chặn đường đi quân của ai nhỉ? Chặn đường đi quân của Guam, giúp cho Aloten có thể là một mình cân 3 ở trong trận đấu thủ thánh địa.
Nguyễn Trung Hiếu mấy cây lắp ấm ý anh? À em đang nói cây ăn côn trùng đúng không? Để anh xem có cây lắp ấm hay không để mua thêm mấy cây lắp ấm để lên thêm cho thêm giỏ cho thêm vào giỏ hàng. Vâng, chúng ta cùng đến với trận đấu đầu tiên giữa Tuấn Lộc Quy và Feiochan trong buổi tối ngày hôm nay. Marian trong tay của Feiochan và Tuấn Lộc Quy là người cầm cho mình con đây. Rồi biết Tuấn ngửi thấy mùi thơm rồi. Map thi đấu là map vách đá. Vâng, mọi người có thể nhìn thấy ở trên cái mini map của Gleeman cũng đã mất rất nhiều thời gian để có thể nghiên cứu làm cách nào để có thể phóng to được cái mini map quá cái mức bình thường để giúp cho khán giả có thể theo dõi trận đấu một cách gọi là kỹ càng hơn. Đây, mọi người thấy là Gleeman cái phóng cái mini map bên tay phải của màn hình là cực kỳ to rồi. Không phải đâu F20k thế à? Có giải 2 vs 2 à, giải tứ hùng à? Giải tứ hùng thì lâu lắm rồi anh không tổ chức rồi. Thanh Nguyễn anh có bán đất không? Mấy cây ở nhà em toàn bị hẹo mà không biết chăm đổ đất như thế nào. Ngày mai nhá. Ngày mai thì sẽ có đất để cho anh em có thể đặt mua. Ngày mai sẽ có nhá. Đất và phân bón. Chiều nay đánh gặp ông ROV sầu riêng ông Green Abasit lên thẳng 4. Lại có chơi kiểu lên thẳng 4 à? Malian trong tay của Feiochan đã có được cho mình đó là cái nhà dân thứ 5 xung quanh cái hầm mỏ của mình rồi. Và liệu rằng có nhà dân thứ 6 hay không chúng ta hãy cùng chờ xem. 6 nhà dân này 5 này, vâng, 5 cái, 1 2 3 4 5. Dừng lại ở 5 cái vậy 25 gỗ để làm gì? 25 gỗ để làm gì à Feiochan ơi? Sao không táng luôn cho mình một cái nhà dân thứ 6 nhỉ? Dừng lại ở 5 cái à? Trong khi đó ở phía bên kia Tuấn LQ con dân đang đứng chơi, vâng, đứng như trời trồng đến từ vị trí của game thủ Tuấn LQ. Lên đời chưa? Chưa lên đời. Thời điểm 1 phút 42. Chúng ta hãy cùng chờ xem Tuấn LQ sẽ kích đời 2 ở thời điểm phút thứ bao nhiêu, khi con dân của Tuấn LQ đứng chơi mất khoảng đâu đó khoảng tầm 10-15 giây rồi. Nên là cái tỷ lệ mà mắc ping là không cao. Có lẽ là vẫn là cái kinh tế đến từ vị trí của game thủ Tuấn LQ, sau đó lấy được cho mình cái thời kỳ hoàng kim bậc 1 nhanh nhất có thể và tổ chức đẩy quân. Và hy vọng rằng sẽ sửa được những cái sai lầm nhỏ trong trận đấu mà cũng cầm cho mình con đây Juice đối đầu với cả Biatin đến từ vị trí của Hoa Cúc trong buổi tối ngày hôm qua. Ngày hôm nay chỉ là phaser thôi. Chỉ là phaser thôi và chúng ta hãy cùng chờ xem Malian đến từ vị trí của Feiochan múa như thế nào đây. Nuôi bò hay sẽ là Farimban? Đất bên anh bao tỷ một lô thế? Đất anh đất theo lô thì anh không quan tâm. Anh chỉ bán anh chỉ quan tâm đến đất theo cân thôi, theo kg thôi. Còn đất mà theo lô thì chưa đến lúc mình phải quan tâm. Cánh kinh tế tăng trưởng đến từ vị trí của Tuấn LQ. Kinh tế tăng trưởng được của nó đấy. Đang bắt đầu đưa dân của mình ra chuẩn bị thiết kế cho mình một cái nhà xay lương đến từ vị trí của game thủ Tuấn LQ. Lên đời xong thì có thêm cho mình đó là 3 con dân và trữ lượng bãi quả được tăng thêm cho mình đó là 50. 25 gỗ, vâng, 65 gỗ và chúng ta hãy cùng chờ xem Malian đến từ vị trí của Feiochan liệu rằng có một bài Malian gấp hươu hay không. Hiện tại cái bài Malian gấp hươu nó không biết nó còn hot nữa không nhỉ? Sau 1 tháng, vâng, cái metan đó là gấp hươu, người gấp hươu, nhà gấp hươu. Sau 1 tháng nó còn vâng hiệu quả ở thời điểm gần đây không? Khi ngày hôm qua chúng ta cũng thấy khá nhiều trận đấu là đi gấp hươu rồi. Anh em theo dõi luồng livestream của Clement thì hy vọng rằng mọi người có thể ủng hộ cho Clement bằng cách là bấm like mọi người nha. Bấm like cho Clement, xin thêm một vài cái like và những sản phẩm được ghi ở trên màn hình. Thiết kế cho mình đó là một cái chạy khai thác đến từ vị trí của Phaser. Chưa có ý đồ đóng cho mình một cái hầm mỏ thứ 2. Trong khi đó thì Tuấn LQ vẫn cầm cho mình con Scout đứng tại đây. Lên đời nâng cấp cho mình công nghệ xe đẩy tay. Còn ở phía bên này lên đời xong nâng cấp cho mình công nghệ đó là chặt gỗ. 60 vàng. Vẫn còn dân khai thác vàng, vẫn có cho mình 3 con dân khai thác vàng đến từ vị trí của thủ Tuấn LQ. Công trình đầu tiên đó là một cái trường bắn lính đột kích sa mạc rồi. Thời kỳ hoàng kim 7/10. Một trường bắn là 8/10. Sau đó thì sao? Sau đó thêm một cái chuồng ngựa nữa là 9/10.
10 trên 10 ở thời điểm mà trước phút thứ 5 với 2 công trình đắt tiền, đó là 2 cái công trình, 1 trường bắn và 1 chuồng ngựa được. Tiếp tục là lính đột kích sa mạc kết hợp với kỳ nhẹ. Còn ở phía bên này chúng ta hãy cùng chờ xem có gắp hươu đến từ vị trí của Phaser hay không. Thiết kế cho mình một cái chuồng ngựa, tỷ lệ gắp hươu là cực kỳ cao. Lượng vàng đang có cho mình 271, 289 rồi, đủ tài nguyên để nâng cấp cho mình công nghệ, đó là gắp hươu rồi. Lính do thám chuyên nghiệp nào, 150 gỗ và 300 vàng. Bằng công nghệ này đắt ghê nhỉ, khá đắt đấy. Ok, cảm ơn Dom Muller nhá. Chúc mừng Clearman trở lại, giữ gìn sức khỏe. Chúc Ok, mừng cảm ơn Dom CM Muller trở rất nhiều. lại, Thank giữ you. gìn sức khỏe. Nhiều quá bạn ơi. Mèo Mecha sao rồi anh à? Mèo Mecha thì hiện tại đã vào vòng 1/16 rồi. Chỉ còn sót lại là Tuấn LQ và Hùng AC sẽ cần phải cố gắng nhiều hơn trong buổi tối ngày hôm nay thôi. Kỳ nhẹ, lính do thám chuyên nghiệp, 1 scout, 2 scout rồi. Scout đã là scout chiến binh chưa? Đã nâng cấp cho mình công nghệ. Đã nâng cấp cho mình công nghệ scout chiến binh rồi. Tuấn đang phải kéo qua scout của mình quay trở về nhà. Ai có cung luôn? Không, kỵ nhẹ kết hợp với cả cung bẩn đến từ vị trí của Tuấn LQ chứ không phải là chứ không phải là lính đột kích sa mạc nha. Không phải lính đột kích sa mạc mà là cung bẩn luôn. Tuấn LQ muốn đẩy quân của mình lên bắn vào khu vực bãi vàng. Một nhà lính được đóng ra đến từ vị trí của game thủ Phaser Chan vẫn tiếp tục đóng. Ở phía bên này Tuấn, thời kỳ hoàng kim là 9 trên 10 công trình đấy rồi. Đóng thêm cho mình một cái nhà dân để có được cho mình thời kỳ hoàng kim bậc 1 ở thời điểm 6 phút rưỡi. Hơi dấm dớ nhỉ, hơi muộn một tí, muộn mà, hơi muộn. Scout đến từ vị trí của Phaser Chan vẫn đang cố gắng bắt những con cung đến từ vị trí của game thủ Tuấn LQ nhưng không được. Vâng, nằm xuống, tướng mới cậu này, một con scout đầu tiên đã phải nằm xuống. Một nhà lính, 1 trường bắn chuyển sang combo, đó là lính giáo kết hợp với lém lao đến từ vị trí của Phaser Chan ngay lập tức. Scout đưa ra khu vực khác để có thể đi gắp hươu, không đứng ở mé bên này nữa. Trong khi đó Tuấn LQ có ram luôn. Vội thế nhở. Có lính đột kích sa mạc này, có kỵ nhẹ này. Kỵ nhẹ có đúng 1 con thôi anh em ạ, đúng 1 con kỵ nhẹ thôi. Vâng, ở đây thì có 5 con cung luôn, có 5 con cung luôn, được của nó đấy. 5 cung 1 ram. Phế luôn bãi vàng đến từ vị trí của Phaser Chan. Phaser Chan ra cho mình những đơn vị lính giáo cần số lượng khá nhiều. Cần số lượng khá nhiều và đặc biệt là anh ta phải cần khá nhiều ném nào. Anh ta cần tối thiểu cho mình đó là khoảng tầm 4 đến 5 con ném nào thì mới có thể đẩy được ra bên ngoài. Thì mới có thể đưa giáo được ra bên ngoài để đập ram. Bây giờ thì ram cứ thế mà dí vào thôi. Cảm thấy cần thiết thì có thể lựa chọn phương án quan tài bay. Vì muốn đập được con xe ram này thì buộc phải sử dụng lính giáo. Vâng, cung chui vào trong ram, lựa chọn phương án đó là quan tài bay là cực kỳ hợp lý rồi. Cứ chui cung vào ram đi em ơi. Chỉ có thể mang lính giáo và bắn ram thôi, chứ không thể là mang lém lao và đập ram được. Nên cung của Tuấn LQ cứ chui vào trong ram thôi. Em ơi, cung chui vào ram luôn. Đang cố gắng lấy cho mình cái hầm mỏ đầu tiên. Lượng quân Tuấn vẫn đang bơm liên tục với kỵ nhẹ với cung thủ. Lính đột kích sa mạc đang có cho mình một đồi, 2 con đang trong hàng chờ. Tăng thêm nhà quân gì không? Vâng, tăng thêm cho mình một cái trường bắn nữa. Bây giờ bắt đầu đóng cho mình một cái nò đèn. Dân vẫn đang tập trung ăn cừu, rất nhiều bãi quả vẫn còn nguyên nha. Lực của game thủ Tuấn LQ vẫn đang rất khỏe trong tình huống này. Giáo bao nhiêu con rồi? 4 giáo và 2 ném nào đến từ vị trí của Phaser Chan. Như tôi đã nói, anh ta cần cho mình ít nhất tầm 5-7 con ném nào. 5 đến 7 con ném nào thì mới có thể tràn được giáo ra bên ngoài. Khi lượng cung trong tay của game thủ Tuấn LQ là khá nhiều ở đây. Và Tuấn đi xa quá nhỉ. Với cái lượng quân này thì Tuấn cứ chui cung và ram thôi. Ném nào có một đôi bài bà con này cứ chui cung và ram. Sau đó là húc hết những cái nhà xung quanh này. Đối phương đẩy giáo ra thì mình rút cung ra. Vâng, cái combo quan tài bay là một trong cái kỹ năng quan tài bay là một trong những cái kỹ năng mà game thủ nào cũng lên học cách sử dụng. Sẽ có những lúc chúng ta cần phải dùng đến, nhưng Tuấn đang bắt đầu một tình huống bằng trụ. Vâng, những con dân đến từ vị trí của game thủ Phaser Chan đang bật chế độ đó là tự sát à. Vâng, bằng trụ đến từ vị trí của game thủ Tuấn LQ với cái lượng quân mà khá ít rồi. Thôi lui em ơi. Bình tĩnh, đang có được cho mình những cái lợi thế rồi, không việc gì phải mạo hiểm. Tất nhiên là trong tình huống này Tuấn LQ có cơ sở để mạo hiểm nhưng tôi nghĩ là không cần thiết. 36 con dân đến vị trí của Tuấn LQ, trong khi đó thì Phaser Chan còn cho mình 28. Ăn được 4 con dân của đối phương rồi. Cứ bình tĩnh thôi, cứ bình tĩnh. Vâng, cứ bình tĩnh năng mông, ngoáy đít thôi. Giáo còn cho mình bao nhiêu đây? 3 con giáo. Vâng, 2 con. Bây giờ thì sao? Nhưng mà Tuấn LQ cũng không còn quá nhiều kỳ nhẹ. Ở đây. Di chuyển dân của mình ra khai thác một cánh rừng mới đến từ vị trí của Phaser Chan. Cứ bình tĩnh thôi em ơi.
đang có cho mình những cái lợi thế rất lớn rồi, không việc gì phải vội cả. Kỵ nhẹ vài con đã bắt đầu lao vào, số lượng giáo trong tay của Feja bây giờ chỉ còn đếm từng con một thôi. Vâng, còn một con, trong khi đó Tuấn vẫn đang có cho mình là một chục con cung ở đây. Bây giờ thì phá hủy 3 công trình quân sự đến từ vị trí của game thủ Feja rồi thì lấy gì ra mà đỡ nữa. Đưa dân của mình ra khai thác quả. Vâng, đi gấp rượu nhưng mà chưa có đưa là hơi nhả. Gấp rượu mình cả chúng tôi không có nương nào đâu cả. Lém nào đang có cho mình đó 5 con muốn đẩy ra bên ngoài đến từ vị trí của Feja. Tuy nhiên thì Tuấn đang có cho mình bao nhiêu? Tuấn đang có cho mình một đôi kích nhẹ và lao thẳng vào thôi. Vâng, lấy được cái trường bắn. Không, Tuấn muốn lấy cái nhà lính của đối phương trước đã để có thể ép cho mình những đơn vị kích nhẹ một cách nhiều hơn. Đối phương chuẩn bị hết nhà lính rồi. Xây thêm nhà lính hay không này? Không thấy xây thêm cho mình một cái nhà lính nào. Lượng giáo đang còn lại cho mình nó nhiều, lượng giáo đang có cho mình một đôi rồi, một đôi giáo thôi. Và sau khi mất cái nhà lính này thì cái việc mà anh ta ra cho mình những đơn vị giáo để đập ram cũng là khó nha. Và đang muốn thiết kế cho mình thêm cái gì đấy, thêm cái trường bắn nữa. Tiên sư bố mả bố mà như nó đang đẩy quân ở đây, Ram đang đứng đây xây cho mình cái trường bắn ở đây tôi thần kinh mất. Không ấy thì mình có thể xây ở gần nhà chính được không? Xây ở đây để làm gì? Một con gì đây? Một con sofa đến từ vị trí của Feja. Rồi. Một con à? Vâng, cố gắng bảo vệ con Seram này. Cái thằng này tôi nó bị làm sao anh em ạ? Vâng, một cái trường bắn, hai cái trường bắn này, một cái Noren ở đây nữa. Ngon thế nhờ. Cố. Bây giờ lại tiếp tục đóng ram ở đây thôi. Vâng, phong cách xây để cho chồng mông ra ngoài cửa sổ đây anh em ạ. Đúng chồng mông ra ngoài cửa sổ đây rồi. Đối phương nó xây ở gần nhà thì cảm giác lấy được cái nhà quân này rất là khó, nhưng đối phương nó xây chìa ra bên ngoài thì ngon quá rồi. 19 trên 20 công trình. Lượng dân của Tuấn Lục Quy là 43, trong khi đó thì Feja đang có cho mình là 31. Bò vẫn chưa có bất kỳ một con bò nào được nuôi nha. Kinh tế là cực kỳ phò phạch. Nhưng có vẻ như Tuấn Lục Quy cảm thấy ăn đủ rồi thì phải. Và Tuấn Lục Quy đang muốn kéo quân về. Cảm giác là ăn no rồi. Muốn kéo quân về để tìm đường lên 3. Tôi nghĩ là cũng không cần thiết phải lên 3 làm gì cả. Có vẻ như Tuấn đang muốn xoay. Đối phương đã bỏ khu vực này, không cho dân khai thác ở khu vực này rồi, sang cái rừng bên kia rồi. Tuấn Lục Quy đang muốn xoay sang cái rừng bên này. Có vẻ là như vậy. Vâng, tiếp tục đóng ram. Nào, bạn định làm gì? Vâng, đang đóng lại cho mình đó là những cái hầm mỏ và những cái nhà dân bên cạnh bãi vàng trên vị trí của Feja. Tuấn muốn xúc vào bên này. 3 công trình này mà tiếp tục đánh với đây nhỉ? Tiếp tục đánh với đây được, tôi nghĩ là đánh với đây được. 3 cái nhà quân này cứ thế mà lên xúc thôi. Có 2 cái trường bắn, một cái chuồng ngựa ở đây. Cho kỵ nhẹ kết hợp với lính đột kích sa mạc lao vào bên trong. Con xe ram thứ 2. Có vẻ như Tuấn đang muốn đẩy ram quy mô lớn và đâm thẳng vào nhà chính của đối phương thì phải. Vâng, đang tổ chức một trận đánh lớn đến từ vị trí của game thủ Tuấn Lục Quy chứ không muốn cò cưa khéo xẻ nữa. 2 ram, có nhiều hơn 2 ram không? Tôi nghĩ là 3-4 ram tơn này không phải đùa đâu. Tăng thêm cho mình một cái nhà lính khi thấy dấu hiệu đối phương ra cho mình đó là những đơn vị sofa. Rất cẩn thận, nhưng tôi nghĩ cũng không cần phải cẩn thận như thế đâu. Có lính đột kích sa mạc rồi, cần gì phải ra giáo nữa. Cứ làm tí kỵ nhẹ kết hợp với cả lính đột kích sa mạc là ổn rồi. Ra giáo là hơi thừa tí. Mang con ram đi đâu đấy? Định mang ram đi đâu đây? Con xe ram thứ 3. Tuấn mang con ram này đi đâu nhỉ? À đây. Đây anh em ơi, đây. Đây, thấy rồi, Rồi. Tưởng mang đi đâu. Hóa ra nhìn thấy cái hầm mỏ của Feja xây ra ở mặt này. Được. Ô, cảm ơn Đoàn Ngọc Linh nhá. Thank you Đoàn Ngọc Linh rất nhiều. Nhiều quá Đoàn Ngọc Linh ơi. Con xe ram thứ 3. Lấy cái hầm mỏ. Không kéo ram về, lượng quân của Tuấn đang có cho mình là 38. Thêm cho mình 2 cái nhà lính nữa. Trong khi đó bên này 10 con sofa. Vâng, đang để sofa khá là kinh. À đâu, 10 con scout anh em ạ. Tiền sử tôi tưởng 10 con sofa ghê quá anh em ơi. Có 10 con scout rất thích cầm mình. Ra giáo làm gì cho nó mệt. Tuấn nhiều khi cho này nó chắc thế nhỉ. Có cần phải chắc như vậy không?
12 con sofa. Định làm cái gì với cái đống sofa này? Đánh nhau với ai? 53 con sofa, không hiểu định làm cái gì đến từ vị trí của game thủ Phây Chan nữa. Tung thế thì tùng quyền à? Ném nào kết hợp với giáo nó là chân ái của con Malian rồi. Chả hiểu kiểu gì nhỉ? Bịp. Bạn bịp tôi rồi. Lương quân của Tuấn đang có cho bây giờ 48, một đôi xe ra. Cứ đây mà cù thôi. Nhà quân ở mặt này, vàng khai thác ở mặt này, cứ đây mà cù thôi, không cần phải nghĩ nhiều. Hai bãi vàng làm sấp đôi ở đây. Đây rồi, đại quân đây rồi, vào thôi. Vào thôi. Vâng, lấy 15 vẫn tiếp tục xin Scout đến từ vị trí của Phê Chan. Scout chiến binh của con Malian thì nó cũng cực kỳ phèn, nó chả có cái võ gì cả. Vâng, chất quân đời 2 của Malian nó khá khỏe với combo là giáo kết hợp với lém nào, con Pháp nó còn không ngại. Chứ nói gì đến cái con Azubit này nhưng cũng hiểu kiểu gì đến từ vị trí của game thủ Phê Chan thì Tuấn Lực Quy nó ép nhảy nhựa ra. Vâng, ra đây. Định làm cái gì với cái đống Scout có rách này? Tuấn Lực Quy vác rất nhiều giáo, thừa nhiều giáo của anh em ạ, 12 con giáo. Cảm giác nó hơi lãng phí. Đuổi dân của nó, cover cho Rap. Kỵ nhẹ đầu lao vào. Cần một tình huống mà điều kỵ nhẹ tốt hơn nên video của Tuấn Lực Quy trong tình huống này thì đối phương không có lính giáo. Trong khi đó mình đang cầm trong tay đó 15 con kỵ nhẹ, chẳng có lý do gì phải kéo ra thật vào cả. Vâng, không có lý do gì phải kéo ra thật vào. Giết. Vâng, tình huống này mà không cho đối phương về mò thì có tình huống nào cho đối phương về mò nữa. Lượng quân của Tuấn Lực Quy đang có cho mình đó 50, trong khi đó Phây Chan đang có cho mình là 30. Kỵ nhẹ vẫn còn cho mình đó là chục con ở đây. Vâng, bây giờ thì 15 con dân làm ở trong là chính rồi thì bọn lém nào chạy đi đâu? Bao vây nó, cùng đi tìm dân để bắn. Vâng, giơ cờ trắng đầu hàng đến từ vị trí của Phây Chan, 1-0 dành cho Tuấn Lực Quy, không nói nhiều. Azubit đối đầu với cả Malian. Thơm. Hay quá anh em ơi, xứng đáng. Vâng, xứng đáng tặng cho Tuấn Lực Quy một like ở trong trận đấu này. Một like là anh em ơi. Mọi người có thể nhìn thấy rằng ở thời điểm mà sau khi lên 2 xong, Tuấn Lực Quy ép quân khá đều nha. Quân của Tuấn Lực Quy lở ra là khá đều. Nhưng mà cái vấn đề ở đây đó là Phê Chan lựa chọn cho mình cái chất quân để đối đầu với Azubit là đó là hơi tù. Vâng, đối với cả con Malian thì cứ giáo kết hợp với cả lém lao xây sát nhà thôi. Chưa xác định rồi bỏ xây sát nhà thôi, tránh tình trạng đối phương đẩy ram mất nhà quân. Gắp hươu cũng được, cũng có thể gắp hươu để có thể ép quân trâu hơn. Nhưng mà anh ta phải ép quân liên tục 2 trường bắn và 2 nhà lính luôn cơ. Lúc đó thì mới có thể chống lại được sức mạnh của con Azubit thời điểm đầu. Chọn combo tù thế à rồi. Tuấn thì cẩn thận nên thêm cả lính giáo cho nó chắc chày. Lên thêm cả lính giáo cho nó chắc chày anh em ạ. Cẩn thận thế là cùng. Chúng ta cùng chờ đợi trong những phút để đến với trận đấu tiếp theo giữa Tuấn Lực Quy và Phây Chan. Tỷ số hiện tại đang là 1-0 dành cho Tuấn. Đến với trận đấu thứ hai, xem là Tuấn Lực Quy và Phây Chan sẽ thi đấu như thế nào đây. Khi Tuấn Lực Quy đang dẫn trước với tỷ số là 1-0. Vâng, trong trận đấu thứ hai thì đấu ở map Ả Rập Khô Cằn, Tuấn Lực Quy cầm cho mình đó là con Long Binh, trong khi đó ở phía bên kia Phaser cầm cho mình con Pháp nha. Long Binh đối đầu với Pháp. Kèo này cũng khá băm chặt anh em ạ. Map đấu Ả Rập Khô Cằn. Về lý thuyết thì khi cầm cho mình con Long Minh đối đầu với cả con Pháp thì thường nó sẽ lựa chọn cho mình, thường nha mọi người, thường sẽ lựa chọn cho mình cái combo đó là combo kỵ nhẹ kết hợp với cả lính giáo. Ra vài con giáo đứng tại nhà, một cái trò canh bảo vệ bãi vàng, cầm cho mình khoảng tầm 2 con kỵ nhẹ đi chọc ngoài đối phương, vài con giáo ăn hươu và quây ruộng, ăn thêm cho mình một bãi hươu sớm. Sau đó là quây ruộng, khi đối phương lên đời xong thì kéo dần về nhà. Một chuồng ngựa và một nhà lính. Nhưng ở cái thời điểm hiện tại thì cái phong cách gắp hươu nó được sử dụng khá là nhiều, nên là con Long Binh nó có khá nhiều bài đối đầu với con Pháp. Pháp cũng vậy, Pháp cũng có thể tận dụng cái trường đào tạo kỵ binh của mình để đi gắp hươu nhiều hơn, thậm chí là gì là không ra kỵ đầu đi gắp hươu luôn. Và chúng ta hãy cùng chờ xem trong trận đấu này thì liệu rằng Tuấn Lực Quy và Phây Chan ai sẽ là người đi gắp hươu đây. Vâng, tranh thủ thời gian đang chờ đợi trận giữa hai trận đấu thì mọi người có thể chuyển sang kênh TikTok Clement ủng hộ cho Clement một đơn hàng. Vâng, chỉ cần ghé qua thôi mọi người ơi. Mọi người chỉ cần ghé qua mua hay không quan trọng, chỉ cần ghé qua để lấy cái tương tác cho Clement. Vâng.
Vâng, mọi người ghé qua cái kênh TikTok, sau đó là tap tay vào màn hình một cái, sờ vào giỏ hàng một cái, xem cái gì đẹp thì mua, cái gì hợp lý, hợp túi tiền thì xúc. Ngày hôm nay thì cũng đã bán được đến đơn thứ 5 rồi. Vâng, 5 đơn rồi. Cố gắng thì mỗi ngày cố gắng kiếm được khoảng tầm 5 đến 10 đơn. Nhưng mà bây giờ chờ được đơn thứ 10 có lẽ là hơi khó. Hy vọng là được thêm 1-2 đơn, được thêm đơn nào thì 2 đơn đấy thôi. Gabriel bị lép tụt quần rồi anh à. Gabriel bị lép tụt quần rồi, nhưng mà từ hôm qua đến hôm nay tôi vẫn nhìn thấy rất nhiều trận đấu, được rất nhiều trận đấu mà đi Gabriel. Nhưng mà thường thì những người đi Gabriel toàn thua. Mấy ông đi Gabriel toàn thấy thua thôi. Ai rồi cũng sẽ khang theo tháng năm dần trôi. TikTok cắt mỗi mặt kìa clear. Trên kênh TikTok thì mình chỉ cắt mỗi mặt thôi cho những mọi người xem radio đây anh em ạ. Với cả nhìn bên kia nó nhìn trông nó như kiểu sơ gan cổ trướng, nhìn oải quá, không dám nhìn. Nhìn ghê quá. Thôi chuyển sang TikTok nhìn trông nó yêu yêu xinh tí, nên lấy thêm một tí tự tin. Phaser là con gái anh em, Phaser là lam chuyển lữ nhưng mà lam chuyển lữ. Và 100 like tròn anh em ạ. Gần 300 người xem, 100 like tròn. Mỗi người ủng hộ cho cái bên thêm một tí để cho nó tròn 200 like, trông cho tình cảm được không? Hệ sang tương tác cho anh trai, ok, cảm ơn em rất nhiều. Anh em nào xem trên PC có thể mở thêm một tab nữa cho Clement, xin thêm một tab. Giao lưu chuyện trò ở bên TikTok này có cái hay nó nhìn vào mặt mình, trông thấy mình đẹp dai thì cảm giác nói chuyện nó tự tin hơn. Ai cũng bảo là Gabriel bị lép sấp mặt à? Cú có gai à anh? Anh không biết là còn gai hay không? Không biết là ở thời điểm hiện tại còn gai không? Thế không biết có con chém không à? Chắc là không có đâu. Trận đấu thứ 2. Map đấu là Ả Rập Khô Cằn. Và chúng ta cùng đến với trận thi đấu thứ 2 giữa Tuấn Lộc Quy và Phây Chan trong khuôn khổ vòng loại 2 của giải đấu Elected Classic Cup lần thứ 3 do EGC TV tổ chức với trị giá tổng giá trị giải thưởng là 25.000 đô la Mỹ. Và trong trận đấu thứ 2, Tuấn Lộc Quy là người cầm cho mình con long binh đối đầu với cả Pháp của Phây Chan. Sau khi dẫn trước đối thủ với tỷ số là 1-0, Tuấn Lộc Quy lựa chọn cho mình con long binh, một chất quân được coi là cũng khá là ổn khi đối đầu với con Pháp. Và chúng ta hãy cùng chờ xem ở thời điểm hiện tại con Pháp trong tay của đối thủ Phây Chan sẽ lựa chọn cho mình cái phương án như thế nào Quest đây. cần giấu Và tên cảm đã ơn tặng rất nhiều, 200.000 đồng. con số nhìn rất Livestream tuyệt vui vời vẻ. luôn. Một con số nhìn rất yêu. Của ai đây anh em nhá? Nhớ thời anh chim lợn cho Kyo đánh nhá. Anh cũng hy vọng là nó còn đam mê thì mình mới muốn gọi là đốc thúc và tư vấn gọi là chim lợn cho nó, nhưng mà nó không còn đam mê nữa nên thành ra là cũng chả muốn gieo trồng nữa. Chúng ta chỉ gieo trồng những cái hạt nó có khả năng nảy mầm thôi, những cái hạt mà nó không có khả năng nảy mầm thì thôi. Cũng bớt sức đi anh em ạ. Thiết kế cho mình một cái nhà xây lương rất sớm với từ ý chí của Phây Chan nhưng mà lại không thấy nâng cấp cho mình cái công nghệ gì cả. Vâng. Bắt đầu tăng thêm dân vàng thì chỉ của Phaser 4 dân khai thác vàng rồi. Cái nhà xây lương được đóng ra từ rất sớm luôn nhưng mà lại không thấy nâng cấp công nghệ. Phaser bịt tôi chăng? Hay là lên đời xong mới nâng cấp công nghệ gặp hương nhỉ?
Trong khi đó ở phía bên này Tuấn Lực Quy làm cay. Vâng, 1, 2, 3, đời 1, 3 ruộng đến từ vị trí của game thủ Tuấn Lực Quy trong một bài đấu mà cầm cho mình con hội Long Binh. Một meta cực kỳ mới. Có vẻ như Tuấn Lực Quy định đóng cho mình cái nhà Nguyễn Achen ở đây thì phải. Dự đoán là sẽ là một cái nhà Nguyễn Achen đến vị trí của game thủ Tuấn Lực Quy ở đây. Một bài Long Binh 3 ruộng thì chắc chắn là không gấp hươu rồi. Bài này thì cứ đứng tại nhà và thủ thôi anh em ạ. Với cái bài này tôi nghĩ là Tuấn Lực Quy đứng thủ tại nhà và lên tìm cách đó là đóng trò canh lên 3. Giáo kết hợp với tròi canh và tìm đường nhảy 3. 3 ruộng. Thật sự luôn anh em ạ. Hello Hiệp và Game Store à? Lâu lắm mới thấy Clearman Night à? Mình cũng có một giai đoạn đó là nghỉ ngơi trước bệnh. Khoảng 1 tháng thì bây giờ mới quay trở lại được. Hy vọng mà vẫn nhận được sự ủng hộ nhiệt tình đến từ mọi người. Trung Đình Như TikTok chưa chuyển màn ký anh ạ. Ở bên TikTok chỉ có live radio thôi. Ở bên TikTok chủ yếu là bán hàng thôi. Để anh em có muốn ủng hộ Clement thì có thể sang kênh TikTok, sau đó là gõ vào cái phần giỏ hàng để nhập hàng, để lên đơn thôi. Chỉ bán ở trên Nike được thôi mà, coi như treo ở đấy. Kyo gác kiếm rồi hả thầy? Nó thi thoảng nó vẫn chơi, thi thoảng có giải dũng gì đấy nó vẫn tham gia. Giải cỏ ở trong nước thôi, giải quốc tế thì con không ăn được rồi. Sau đó thi thoảng làm cái giải bát vương, bát vương quốc tế chẳng hạn, lon ton kiếm được chục củ ấy. Đợt vừa rồi nó kiếm được 500 đô đấy. Loanh quanh cũng làm 500 đô của giải bát vương quốc tế đấy. Đây cái gì đây? Và công trình cung điện Menquake đến từ vị trí của tuyển thủ Tuấn Lực Quy khi cầm cho mình đó là con Long Binh. Long Binh 3 ruộng lên 2 bằng công trình cung điện Menquake. Gấu đấy. Trong khi đó đây là công trình trường đào tạo kỵ binh đến từ vị trí của Phaser. Vâng, thiết kế cho mình một cái nhà xây lương từ rất sớm nhưng mà chưa thấy nâng cấp cho mình công nghệ xe đẩy tay hay gì cả. Tôi nghĩ rằng sẽ là bài đấu mà sau khi lên đời xong thì mua cho mình một con kỵ nặng và nâng cấp cho mình công nghệ đó là lính do thám chuyên nghiệp đến từ vị trí của Phaser Chan. Vẫn là bài gấp gươm cổ điển thôi, đúng không? Chắc chắn là không sai được rồi. HRE nhà thờ có chức năng như Achen rồi anh, được còn thêm cả kỵ súng nữa. Nhưng cái vấn đề đó là cái nhà thờ Achen thì nó phải lên tới đời 3 cơ thì nó mới biến được cái nhà thờ thành cái nhà thờ Achen được. Thì nó sẽ không có cái bonus về kinh tế ở đời 2. Và nếu như mà có thể gấp rút lên 3 để chơi một thứ nhất đời 3 được thì tốt, thì có thể phát huy được sức mạnh tối đa của con Long Binh. Nhưng cái vấn đề đó là nếu như mà bỏ qua cái nhà Nguyễn Achen và chơi cho mình công trình cung điện Menquake, chúng ta hãy cùng chờ xem liệu rằng có đảm bảo là một thứ chất mà lên 3 to khỏe đẹp dai đối đầu với con Pháp hay không. Một con Pháp gấp hươu. Scout đã có cho mình một đôi rồi. Có ra kỵ nặng không? Không ra kỵ nặng nha. Vâng, đóng tròi đến từ vị trí của game thủ Phaser Chan khi cầm cho mình con Pháp đối đầu với cả hội Long Binh. Pháp đóng tròi canh để bảo vệ bãi vàng ạ. Vâng, tôi cảm thấy một cái sự một cái hèn vô cùng lớn đến từ vị trí của game thủ Phaser Chan. Hèn thật sự luôn. Hèn quá anh em ạ. Đại ca có thể cho minimap bé hơn được không à? Cái minimap này đang cố gắng làm to lên để cho anh em có thể quan sát được rõ ràng hơn. Thì lại bảo làm bé đi à, bà Hiếu. Kỵ súng only Đức thôi chứ Long Binh không đủ điều kiện kinh tế để rát vàng kỵ súng à, hợp lý. Long Binh mà nó có kỵ súng thì có đánh đấm cái gì anh em? Súng nó bắn điên người à? Thắng là được à? Thắng kiểu gì? Tôi nghĩ là rất khó nha. Vâng, cái lối chơi Pháp đó là một cái lối chơi đi công. Thì cái tròi canh con Pháp nó sẽ đóng ở cái thời điểm mà khi nó không công được đối phương thì nó phải đóng. Chứ còn lên đời xong làm luôn cho mình một cái tròi canh thì thật sự nó là hèn quá mức quy định rồi. Nó là hèn quá mức quy định của con Pháp rồi. Hơi cẩn thận. Con Long Binh không có công nghệ nhà thờ anh ơi. Con Long Binh vẫn như bình thường à? Con Long Binh nó vẫn như bình thường thôi à? Không có công nghệ trong nhà thờ à? Vậy Tuấn Lực Quy lựa chọn cho mình cái công trình cung điện Menquake này thì sẽ đẩy lên 3 bằng cái gì? Book Gate à? Vâng, Book Gate luôn chứ còn sao nữa. Rất gấu. Quá gấu đến từ vị trí của Tuấn Lực Quy. Vâng, chúng ta hãy cùng chờ xem Med Am hay sẽ là những đơn vị lính giáo đây.
Mèo vẫn mạnh nhất Việt Nam Clement nhỉ, dạo này có tài năng trẻ làm mới không à? Đấy, tài năng trẻ Hoàng Bùi đấy, Bùi Hoàng đấy. Rất mạnh luôn. Một kỵ nặng, 5 con scout. Gắp được cho mình một lượng hươu khá nhiều. Và bây giờ thì có lẽ rằng tìm đường nhảy 3 đến từ vị trí của Fader rồi. Thêm cho mình một cái chuồng ngựa nữa. Trong khi đó bên này sẽ là lính giáo hay gì đây? Chúng ta hãy cùng chờ xem Tuấn Lộc Quy sẽ lên cho mình những đơn vị lính giáo hay là những đơn vị metal đây. Lưu ý rằng đây là cung điện Menwake nha. Có cho mình công nghệ kim giáp, giúp cho những con metal nó khá chỗ. Tuấn Lộc Quy 400 vàng. Vậy là Tuấn Lộc Quy xác định đánh châu giáo rồi anh em ạ. Toàn chân giáo rồi. Lấy một lượng vàng đủ để nâng cấp công nghệ, sau đó là bơm những giáo luôn. Không thèm ăn vàng nữa, chê luôn rồi. Toàn chân giáo lên từ vị trí của game thủ Tuấn Lộc Quy và thiết kế cho mình một cái nhà thờ để nhà thánh tích nào. Trong khi đó ở phía bên kia thì đang có cho mình đó là một con kỹ năng và 5 con scout vẫn đang trên đường đi gấp hươu. Một lặng một scout đứng ở đây. Ra đi canh hươu à? Giáo đứng tại nhà hợp lý. Và ở phía bên kia thì Fraser cũng đang trên đường đến 3 với công trình đó là phòng khánh tiết. Anh ta vừa đóng cho mình một cái chuồng ngựa rồi và đối phương lên đường vào cung điện Bugget thì anh ta cần phải có cho mình đó là vài cái trường bắn và cần phải ép gỗ lên từ vị trí của game thủ Fraser Chan để có thể có được cho mình đó là những đơn vị lõ binh tinh nhuệ, đơn vị lõ binh của Pháp. 150 gỗ lên cái chuồng ngựa này hơi fail nhỉ. Đã như mà đoán được Tuấn Lộc Quy lên đây vào cung điện Bugget thì chắc chắn không phải cái chuồng ngựa thứ hai mà sẽ là những cái trường bắn đẩy những lò binh rồi. Thành tích đầu tiên đang trên đường trở về nhà. Giáo đang có cho mình là 4 cái. 4 con chứ, 4 con giáo này. Bây giờ giáo nâng cấp của mình cái lò Menwake gì nhỉ? Menwake chưa nâng cấp bất kỳ một cái công nghệ gì ở trong Menwake cả. Từ từ. Giáo cũng chưa cần phải nâng cấp cho mình đó là công nghệ lính giáo đời 3. Vâng, giáo của Long Binh đời 2 đã đủ mạnh rồi. Giáo Long Binh đời 2 đã đủ mạnh rồi, chưa cần phải nâng cấp công nghệ lính giáo đời 3 thì cho nó phiền ra. Xin thêm cho mình đó là những con giáo sĩ đi nhà thành tích đã. 2 con giáo sĩ rồi, làm một đôi thành tích đã, sau đó tính sau. Mày vào đây, mày vào đây. Mày vào đây ông xin chết cha nhà mày luôn. Nâng cấp cho mình công nghệ chặt gỗ đến từ vị trí của Fader Chan. Đóng thêm cho mình cái gì chưa? Chưa thấy cái trường bắn đâu cả. Vâng, xác định là anh những thi thủ được cái gì đây? Vâng, một tình huống đập đá quy mô lớn đến từ vị trí của Fader Chan sẽ là một cái lũy luôn rồi. Sẽ là một cái lũy được đóng sớm đến từ vị trí của Fader Chan để có thể ép quân cho tốt hơn. Đóng lũy ở đâu đây? Lũy ở khu vực bãi vàng chăng? Liệu rằng có tham lam đóng một cái lũy ở đây để có thể bảo vệ bãi vàng hay không? Hay sẽ là một cái lũy gần nhà để lấy cái bonus giảm giá cho những đơn vị chuồng ngựa và trường bắn của mình. Tuấn Lộc Quy đã có được cho mình một đôi thành tích rồi. Cái thứ 3 có chưa? 3 cái này trên đường trở về nhà rồi, 3 thành tích trên đường trở về nhà rồi, hay quá nhỉ. Giáo vẫn đang có cho mình đó là con thứ 6, 6 con giáo. Đây rồi, đôi giày đây rồi. Trời ơi, mặt dày đây rồi. Hiệp sĩ giáp vàng. Vâng, những con kỵ sĩ rồng của Tuấn Lộc Quy đã bắt đầu được đẩy lên. Giáo đi canh thành tích. Chọn bộ sưu tập 5 cái anh em ạ. Ở nhà chỉ ăn một con ruộng thôi. Hươu hủng. Đây các bạn thấy là khu vực này có lợn lòi này, có hươu này nhưng không thèm ăn luôn. Chê. Bây giờ thì vứt giáo của mình ra kê những cái thành tích. Lấy đủ bộ 5 cái. Ui à. Vâng, rất tự tin đến từ vị trí của game thủ Tuấn Lộc Quy với một bài đấu mà lên đời bằng công trình đó là cung điện Bugget, sau đó tập trung vào đi lấy thành tích. Rất tự tin luôn. Bình tĩnh thôi, bình tĩnh thôi. Bắt đầu đưa dân của mình ra cái tác vàng nhiều hơn. Và có giáo rồi, thêm cho mình đó là cái trường bắn. Một trường bắn, một chuồng ngựa. Đang tìm cách móc ngoặc vào nhà đối phương đấy. Lũy đóng đầu đây. Đây là cái lũy từ vị trí của game thủ Fader Chan để nhận thêm cho mình cái bonus giảm đi 20% chi phí mua quân. Sao?
Ở trong công trình phòng chết đang có cho mình đó là 300 thực. Cố đào thêm đá để nâng cấp công nghệ hay là muốn lên lấy tên mình cái nhà chính nhỉ? Không đoán chắc là để nâng cấp công nghệ thôi. Chứ ở thời điểm hiện tại thì con Pháp đẻ dân khá là nhanh rồi, 47 con dân rồi. Tuấn Lực Quy đang quay cho mình những khoanh ruộng ở ngay sát nhà chính của mình, đóng thêm tròi canh để có thể bảo vệ khu vực bãi đá và ra cho dân của mình ra đào đá quy mô lớn. Có vẻ như Tuấn Lực Quy đang hướng đến một thế trận mà anh ta muốn lên 4 thì phải. Cảm giác cũng chưa đẩy quân quá mạnh đến từ vị trí Tuấn Lực Quy. Mặc dù thì hiện tại Tuấn có 12 giáo và một đôi lọ rồi, nhưng sang bên kia thì đối phương đã có được cho mình cái lũy bằng lên 4 thẳng đến từ vị trí của tụ phê tràn với công trình của đại học pháo binh nha. Đại học pháo binh kỵ kết hợp với cả gì đây, 5 nòng hay là đại bác nhỉ? Ở trong tình huống này thì mọi người sẽ nghĩ đến câu chuyện đó là bắn ra 5 lòng hay đại bác đến từ vị trí của Phaser đây. Vâng, rất nhiều chuồng ngựa được đóng ra. Tuấn Lực Quy có thông tin không? Không có thông tin anh em ạ. Một tình huống mà lên thẳng 4, lên 4 một cái trắng trợn đến từ vị trí của Phaser tràn. Rất nhiều chuồng ngựa đóng ra. Đánh kỵ nhẹ kỵ nặng này. Đánh những kỵ nhẹ luôn. Đánh kỵ nhẹ kẹp với 5 lòng rồi. Giáo kết hợp với lỏ, 14 giáo 4 nỏ. Ở nhà mới quay được tí ruộng thôi. Bãi vàng thì đã có lũy bảo vệ. Lượng vàng đang còn lại cho mình đâu vào tầm 600. Bãi vàng ở vị trí không đẹp. Tuấn đưa dân của mình đóng một cái trò canh ở khu vực bãi vàng thứ hai. Phế một bãi vàng này, vứt con kỵ ở bãi vàng này, không cho đối phương ăn vàng. Từ từ đẩy ram. Vâng, đây rồi, một cái nhà xe. Nhà xe chắc phải lăng đá rồi. Chắc phải lăng đá rồi. Lên 4 thành công. 5 lòng kẹp với kỵ nhẹ đến từ vị trí của Phaser. Nghe thì cũng có vẻ như là ghê gớm đấy anh em ạ. Nhưng cái vấn đề là quân có ép đều được hay không mới là cái điều quan trọng. Nghe combo là có vẻ khá ngon đấy. Kỵ nhẹ kết hợp với cái 5 lòng, combo cảm giác không sợ bố con thằng nào đấy. Để giành vàng, để ra 5 lòng. Một con 5 lòng yêu cầu là 500 vàng. Bãi vàng thứ hai ở đâu? Đấy rồi, bãi vàng thứ hai đây. Chưa thấy ăn. Vâng, đang cố gắng cho dân của mình ăn đá, đủ đá thì mới đóng cho mình một cái lũy để bảo vệ bãi vàng thứ hai đến vị trí của Phaser nha. Của anh cũng khá là chắc. Bên này là gì đây? Lăng đá. Vâng, mua được 4 con lăng đá. Thời gian lăng đá bao nhiêu đây? 30 giây. Vâng, cứ gọi là để đều đi. Muốn có được cho mình là 3 con lăng đá thì yêu cầu đó là khoảng tầm 1 phút rưỡi. Nhưng cứ bình tĩnh thôi. Với cái bài này đối phương xây landmark ở gần nhà nhau như vậy, 1 2 3 4 4 cái landmark ở gần nhà nhau, chỉ cần đủ quân cover cho 4 cái lăng đá là win rồi. Nào làm gì? Dăm 3 con kỵ nhẹ định làm cái gì? Danh con đít nhót này. Nhưng cái vấn đề bây giờ là không có cung để bắn 5 nòng là cũng hơi ghê anh em ạ. Đang tập trung vào việc đó là dồn tài nguyên mua lăng đá, cần 4 cái lăng đá để gõ công trình của đối phương không sửa được mà. Nó sẽ mất khá nhiều thời gian. Và cái thời gian đấy thì những con kỵ nhẹ đến từ vị trí của Phaser sẽ làm được khá nhiều việc. Lượng thực đang còn dư cho mình đó là 1000 thực. Thực vàng vẫn đang rất dồi dào đến từ vị trí của Phaser nha. Trong bài đấu anh ta đi gấp được hươu về. Tuấn Lực Quy vẫn để lại cho mình một lượng khai thác gỗ cực kỳ nhiều. Thành tích thì có được cho mình đó là 5 cái rồi. Vàng tăng cũng khá dồi dào. Đang chờ đợi cho mình là 4 con lăng đá để hơi lâu tí. Lượng quân cover của Tuấn Lực Quy thì lại chưa phải quá đông. Vâng, cần phải cover tốt cho những đơn vị cơ giới của mình ở tình huống này nha. Nào, mất con lăng đá xẹt quá. Vâng, mất con lăng đá xẹt quá anh em ơi. Dân đâu, cố gắng sửa xe nào. Ui giời ơi, mất con lăng đá xẹt quá anh em ạ. Toàn. Bây giờ mà chờ đủ quân để có thể ép chết game thủ Phaser là mất hơi nhiều thời gian. Không có mình làm cái chuồng chó được không Tuấn? Không có mình làm cái chuồng chó để bọc con bắn đá lại được không? Đối phương đóng cho mình một cái lũy để ăn vàng thêm rồi. Đối phương nó cứ ăn gỗ với ăn vàng thôi, nó để đều như con 5 lòng này là đau đầu với nó. Vâng, bây giờ nó ra thêm cho mình đó là cả một con đại bác hoàng gia ở đây để nó bắn cơ giới chúng ta rồi. Chúng ta sẽ không làm gì được con đại bác này nha mọi người nhé. Không bắn được, chỉ có gây áp lực để đẩy nó về thôi. Vâng, bắn một phát mất luôn cái tròi canh. Khoai đấy anh em ạ. Trông thế thôi nhưng mà nó bắn khỏe lắm.
Mình không làm gì được con đại bác của nó sẽ không lên quá cao. Đưa quân của mình lên phía trước. Nhưng mà mình toàn bộ là giáo thôi. Nó đứng 5 lòng ở đây là mình không thể đẩy vào quá sâu được để phá hủy con đại bác. Không làm cách nào để phá được con đại bác này đến từ vị trí của Phaser ở thời điểm hiện tại luôn. Bắn không bắn được. Nó rơi vào cái tình thế là tiến thoái lưỡng lan luôn. Một đôi lăng đá bị đối phương đẩy lùi rồi. Tài nguyên đến từ vị trí của Phaser vẫn đang còn rất dồi dào. 1000 thực trên phút. Nâng cấp cho mình công nghệ kỵ nhẹ đời 4. Phòng khánh tiết dùng chưa? Vâng, 440 vàng ở phòng khánh tiết. Có một cái lũy để bảo vệ khu vực bãi vàng rồi. Ăn xong bãi vàng này thì lại bú thêm ti đá. Sau đó đóng thêm cho mình một cái lũy nữa ở khu vực bãi vàng 8.000. Vậy là không bao giờ lo thiếu vàng. Tuấn 48 con dân. Lượng thực trên phút là 400 thực trên phút. Ruộng cũng đã cuốn được khá rồi. Bây giờ mà đưa về thế trận đời, buộc phải đưa về thế trận đời 4 đến vị trí của thủ tấn Lộc Quy thôi. Ốp chết đối phương là điều không thể rồi. Cố gắng đưa về thế trận đời 4 thôi, không làm gì hơn ở thời điểm hiện tại cả. Đang cố gắng cuốn ruộng nhiều. Đối phương đánh những kỵ nhẹ thôi, kỵ nhẹ nâng cấp của công nghệ đời 4 rồi. Mình đưa về thế thủ thôi, cứ lấy kỵ nhẹ cover cho nhà cửa của mình thôi. Bây giờ thì vội gì nữa. Còn đối phương mà muốn cơ cấu ruộng thì cũng mất rất nhiều thời gian, chứ không đơn giản đâu. Chính nhà Phaser bây giờ cũng muốn đẩy nhanh đấy anh em ạ. Vì đánh về lâu về dài, Phaser buộc phải chuyển sang chế độ là cơ cấu ruộng hoặc đóng thêm nhà chính. Vì Tuấn Lộc Quy mà lên 4 xong thì cái việc mà anh ta có cho mình những đơn vị xà pháo để đối đầu với cái đại bác là việc cực kỳ đơn giản. Chỉ cần lên 4 thôi Tuấn Lộc Quy sẽ khỏe hơn so với con Pháp là khá nhiều. Combo lính giáo kết hợp với pháo thủ, mẹ bố mày cầm cho mình khoảng tầm chục con pháo. À tầm 5 con pháo thủ thôi, chúng mày biết bố mày là ai ngay. 5 con pháo thủ thôi anh em ạ. Lên 4 có 5 con pháo thủ thôi là Tuấn Lộc Quy mẹ mày kinh con nhà bà điển luôn. Thiết kế cho mình cái chuồng ngựa. Người làm cái gì ông Tấn ơi? 2 chuồng ngựa làm gì đánh kỵ nhẹ? Em dai ơi, vàng nhiều để làm gì? Lên 4 xong 3 cũng chừng bắn ra pháo thủ một phát. Trời ơi. Pháo thủ em ơi. Tầm này thì cứ pháo thủ thôi. Ruộng nhiều như vậy cơ mà. Lượng giáo đủ để ngăn cản những cái tân kỵ nhẹ đến từ vị trí của Phaser. 2000 thực rồi, có vẻ như Tuấn đang lựa chọn cho mình đó là cung điện eo bách. Có vẻ như Tuấn muốn đóng eo bách. Đóng cái eo bách ở đây để có thể ăn thêm bãi vàng nữa. 2400 thôi. Không phải cung điện Menway thì chỉ có thể là eo bách thôi. Vâng, cung điện Swabia. Thì xây mẹ từ lấy đi để cần bây giờ mới xây. Cung điện Swabia này có 1900 thực. Trong khi đó 2000 mấy, trời từ bao giờ. Tường đá luôn rồi ông thần. Đánh chắc tay. Chơi cả tường đá luôn. Đây cẩn thận mất cái trò kia. Bây giờ thì Phaser Chan lại rơi vào cái thế đó là gì? Có lên đẩy tất tay hay không? Đóng. Đây. Bây giờ bác dân tây đóng anh em ạ. Phaser Chan bây giờ phải ngồi nhà cơ cấu ruộng các kiểu, cũng là điều đánh khá lâu nha. Hoặc không thì phải ôm một tên đại bác to. Nhưng mà không thấy tên đại bác to nào cả. 36 con kỵ đối đầu với cả lượng giáo đang có trong tay khoảng tầm 20 con. 36 con kỵ để không đủ gãy ngứa. Lên 4 xong nâng cấp cho mình công nghệ lính giáo đời 4 thì toát sọ rồi. Nào, cái thằng danh nhà mình làm gì? 2-0 đi. 2-0 rổ, tôi thề bạn, giống kỵ này không còn một con luôn. Không còn con kỵ luôn. Trông thế thôi nhưng mà giáo của Long Binh nó khỏe lắm á. Vâng, giáo Long Binh nó khỏe lắm, tôi tin là không còn con kỵ nào luôn đấy. Đùa với giáo của Long Binh à? Nhìn kìa. Nhìn đi. Vâng, nhìn đi, tôi bảo rồi mà. Vâng. Phải đến 30 con kỵ từ vị trí của game thủ Phaser Chan phải lặp lại ở khu vực đó. Đây là giáo của hội Long Binh. Giáo khác thì có lẽ là nó sẽ khác, nhưng đây là giáo của hội Long Binh. Trời ơi, một tên đốt kỵ từ vị trí của Phaser. Bây giờ Tuấn Bằng bắt đầu ngồi vô đít rồi. Lên đời bằng công trình cung điện Swabia. Ruộng thì đang có cho mình là rất nhiều. Dân thì đẻ như rồi. 20 thực một con dân trong vòng 8 giây. Quá tuyệt vời rồi. Bây giờ thì cứ ngồi nhà vảnh dâu thôi. Thánh tích 5 cái rồi. Việc gì mà phải vội.
Bây giờ thì bạn vội thì vội, tôi không vội nữa rồi. Hà Nội không vội được đâu. Đưa dân của mình ra khai thác vàng, số lượng dân vàng đến từ vị trí của Phê Chan là khá nhiều nha. Anh ta chưa cơ cấu thực. Vâng, thêm cho mình một cái nhà chính. Bắt đầu có được cho mình thêm khoanh ruộng nữa. Cái lượng ruộng đến từ vị trí của Phê Chan ấy rất ít. Anh ta muốn chơi một bài đó là kỵ kết hợp với cả cơ giới đẩy nhanh, nhưng bây giờ không nhanh được rồi. Thêm cho mình một cái nhà xe, ra cho mình một con xà pháo thôi là ok rồi anh em ạ. Bây giờ thì đánh ở thế gãi rồi anh em ạ. Cầm trong tay đó là gì? 5 cái thánh tích mà. Đi đâu? Nào? Đây là gì? Đây là những con kỵ nhẹ đến từ vị trí của Phê Chan là muốn nào bên trong đây, dầm này bố cái sợ đéo. Có cung điện Swabia rồi, nếu không xoắn đây, mất tài của dân là không vấn đề. Nào, lính giáo đã bắt đầu lao vào xiên. Vác cao giả ra để hồi máu cho dân. Được. Chờ tí nữa tao giàu, tao ra pháo thủ mà liệu thần hồn nha. Đây rồi, bắt đầu có một con pháo thủ rồi anh em ạ. Nhìn chất đấy, đây, có một con rồi chất đấy. Và nâng cấp kỵ nhẹ, oánh kỵ nhẹ. Quân Nam bắt đầu tổ chức phản công rồi. Bên kia toàn kỵ nhẹ. Toàn kỵ nhẹ, bên này chơi toàn chân giáo. Quá tuyệt vời luôn. Bây giờ người ta lên bằng Swabia rồi, cố chọc dân làm gì cho nó mệt đóng thần. Cơ giới cất ở nhà, đánh nhau chưa đánh được. 3 con đại bác, 3 con lâm lòng. Lên đây. Đây, lâm lòng đây. Làm đi thì làm đi. Vẫn chỉ là quấy rối để câu giờ. Câu giờ ngồi nhằm mục đích đó là ở nhà quấn ruộng nhiều hơn. Ruộng đang bắt đầu quấn liên tục đến từ vị trí của Phê Chan. Đang bắt đầu lao vào cuộc đua kinh tế với cả con long binh trong tay của Tuấn Lơ Quy. Xà pháo đâu rồi? Đây rồi, xà pháo đang trên đường sinh ra rồi. Có xà pháo rồi thì không còn e ngại những khẩu đại bác hay là những con năm lòng nữa. Cứ bình tĩnh thôi. Tuấn Lộc Quy đang có cho mình cái pop là 162 trên 190, trong khi đó thì Phê Chan là 151 trên 102 trên 200. Cứ bình tĩnh, không đâu mà vội cả cái gì đấy. Tuấn Lộc Quy thì không bao giờ đứng quân của mình ở trước cơ giới, còn đứng ở phía sau thôi. Cái phương nào mà tắp quá chết này, mất cố nó hai con lăng đá phí quá. Trong khi đó Phê Chan đang nâng cấp cho mình là công nghệ huyết mạch hoàng tộc. Nghĩ của con Pháp nó có cho mình công nghệ lỏ lớn. Ăn được 2 con đại bác cũng được. 3 con, 4 con nào, 4 con. Không được, đối phương có dân sửa. Có dân sửa. Không được. Được rồi, ăn thế là cũng đủ lo rồi. Ăn thế là cũng đủ lo rồi. Quan trọng nhất là lượng thực các bạn thấy là 2.400 thực trên phút. Oánh mỗi kỵ nhẹ kết hợp với cả lính giáo thôi thì ở phía bên kia Phê Chan cũng còn thở bằng lỗ mũi rồi. Giáo kết hợp với kỵ nhẹ thì cũng đã khó thở rồi, chứ chưa nói đến pháo thủ nha. 6 chú pháo thủ rồi. Bên này là 1.500 thực trên phút đến từ vị trí của Phê Giờ. Cơ cấu cũng là khá nhanh. Đang đẩy một tân quân khá to kết hợp với cả lũy lên. Có cả lũy. Đi đây, đóng một cái lũy lên rất cao. Có xà pháo đứng ở phía sau. Tuấn ơi, tập trung vào tình huống đi công này Tuấn ơi, để ý nào, để ý nha. Đối phương có cho mình đó là 3 con đại bác kết hợp với cả một con lâm lòng, đặc biệt là một đôi lâm lòng ở đây, đặc biệt một đôi lâm lòng nha, cần phải để ý con đôi lâm lòng này. Rồi pháo thủ đẩy đây, target, pháo thủ đâu em ơi, em Tài ơi. Target pháo thủ của mình đây rồi. Vâng, pháo thủ Tuấn Lộc Quy đã target vào rồi, xong rồi anh em mới đã xử lý gọn gàng, đó là 2 con lâm lòng rồi. Mất lâm lòng thì Phê Chan không khác gì con hổ. Vâng, bị nhổ răng lanh. Yếu hơn cả mèo luôn. Mất lâm lòng thì nó chết chắc. Vì mất lâm lòng rồi thì những kỵ nhẹ đối đầu với cả giáo của Long Binh lấy cửa gì ra mà đấu. Cửa gì ra mà đánh nào. Bố bảo rồi, cầm cho mình đó là tầm 6-7 con pháo thủ để target lâm lòng thôi là tươi rồi. Bây giờ thì cover cho cơ giới kỹ càng hơn đến từ vị trí của game thủ Tuấn Lộc Quy để lấy những cái lũy trong tay của Phê Chan. Và cứ bình tĩnh, chưa vội vàng để kết thúc trận đấu và đưa một tân kỵ nhẹ đẩy sâu vào khu vực kinh tế đến từ vị trí của Phê Chan.
sao? Vâng, quay trở lại với những cái lợi thế đang khá lớn đến vị trí của Tuấn Lộc Quỳ. 180 anh hùng Lương Sơn Bạc. Thế thì đang khá là tươi rồi, nhưng chúng ta hãy cùng chờ xem liệu rằng có bị lật thuyền trong mương, kịch bản có giống ngày hôm qua hay không. Đây là cái gì đây? Lũy của ai? Lũy của Tuấn. Được, 4.000 vàng. Nhưng mà chưa ăn thua anh em ạ. Vâng, cái bài học xương máu của ngày hôm qua nó vẫn còn đấy. Nhìn vào những cái gì Tuấn đang có, không tin, chưa dám tin đâu. Ở phía bên kia 5 con Lâm Lòng, 5 con Đại Bác. Vâng, tới 40 con kỵ nhẹ đến từ vị trí của Phê Chan. Điên rồ hóa dại mất thôi. Số lượng cơ giới trong tay của Tuấn Lộc Quy không đủ để có thể quất chết cái lũy này à. Vì Tuấn Lộc Quy bây giờ cần cho mình đó là khoảng tầm 4 con xà pháo thì mới có thể đẩy lên cao được, trong khi đó bị mắc pop rồi. Dũng tráng sĩ chặt tay thôi. Bỏ mẹ cái đống kỵ nhẹ đi lấy mấy con xà pháo Tuấn ơi. Kỵ nhẹ Tuấn Lộc Quy đang có cho mình là 14 con, tôi bảo rồi bỏ kỵ nhẹ đi cũng được. Lựa chọn cho mình combo lính giáo kết hợp với pháo thủ, cần kỵ nhẹ để làm gì? Kỵ nhẹ này chỉ có tác dụng nó đi harass vào kinh tế của đối phương thôi. Nhưng ở trong thời điểm hiện tại thì cảm giác không cần harass nữa, mà chúng ta cần những trận combat lớn, cần những tình huống mà hiệp đồng tác chiến lớn để đẩy quân cao hơn thì bỏ kỵ nhẹ đi, mang kỵ nhẹ vào nhà đối phương thiêu đi, đổi kỵ lấy dân để lấy slot cho cơ giới được xin ra. Lượng giáo và lượng pháo thủ của Tuấn Lộc Quy vừa đủ đẹp để có thể cover cho cơ giới rồi. 23 con giáo và 9 con pháo thủ rồi. Quan trọng nhất bây giờ có 4 con xà pháo thôi. Tôi bảo rồi, Tuấn Lộc Quy là trừ khi đối phương chết và đối phương đầu hàng, lúc đó thì mới biết được mèo nào cắn mỉu mèo nào thôi. Phá 2 cái nhà xe đi để làm gì? Sao tự nhiên đốt 2 cái nhà xe đi, ấn nhầm à? Có 2 cái nhà xe để phá mẹ đi. Thiết kế thêm cho mình những cái trường bắn. Thế lấy đâu ra cái nhà để mua xà pháo bây giờ? Ăn được thêm mấy vàng 8.000 là hợp lý rồi. Vâng, giáo đập lũy luôn, đốt giáo lấy lũy. Trong khi đó ở phía bên này Lâm Lòng kết hợp với cả Đại Bác kỵ nhẹ có vẻ như đang muốn tấn công một khu vực bãi vàng nên từ Tuấn Lộc Quy để cướp bãi vàng 8.000 này. Không hiểu lý do vì sao Tuấn phá 2 xe, xây hại cho mình 2 xe bên trong. Vâng, các bạn thấy cái lũy gặp con xà pháo, con Đại Bác của Pháp nó mua bằng công trình đại học pháo mình, bắn đúng một cái là không kịp dãy anh em ạ, không dãy được luôn. Đối phương cũng đang bắt đầu bo tường đá rồi. Đừng có đưa về một thế trận đi buôn đi bán nha. Đưa về một thế trận đi buôn đi bán mà đánh về lâu về dài thì cảm giác ở thời điểm mà con Pháp nó cũng đi buôn được thì nó cảm giác nó kinh lắm. Với combo đó là pháo thủ kẹp với giáo, Tuấn bỏ kỵ nhẹ đi thì mới đủ slot để ra cơ giới. Đúng rồi, mang tên kỵ nhẹ này lao thẳng vào trong kinh tế của đối phương mà thiêu. Lấy được con dân nào thì lấy. 4 con xà pháo cộng với một đống kỵ nhẹ nào.
Vâng, tối nay có lẽ phải tắt cái phiên này trên TikTok đi đã. Tắt này trên TikTok đi. Đấy. Băng, rồi, nghe tiếng pháo thủ bắn sướng tai không anh em? Sướng tai không? Có sướng tai không? Target và 5 lòng nào. Đối phương có cả dân là sửa 5 lòng. Rồi, con đại ba của bắn khỏe lắm, con đại ba cái bắn cả pháo thủ chúng ta luôn. 6 pháo thủ và 2 kỵ nhẹ. Quân của Tuấn Lực Huy tụt xuống không phanh. Quân tụt không phanh anh em ạ. Chết giờ. Tôi bảo rồi, đến khi nào Tuấn Lực Huy phải khi nào thắng thì tôi mới tin. Bây giờ tôi không tin nữa rồi anh em ạ. 4.000 vàng với trả 5.000 vàng. Ôi dồi ôi, giáo để 4 bây giờ mới trên đường nâng cấp này. Tôi bảo rồi, làm cái gì thì làm, cứ phải có 4 con xà pháo. Phải 4 con xà pháo trước thì tính sau. Thì mới đối đầu được với cái đống đại bác. 6 con đại bác nó bắn mất nhà đấy anh em ạ. Cẩn thận mất nhà đấy. Cẩn thận là hết lăn mắt luôn đấy. Chúng ta chỉ có một lần sửa chữa khẩn cấp thôi. Tên này để nó bắn lăn mắt là hỏng luôn đấy. Thua đấy anh em ơi. Tên này là thua đấy. 6 con đại bác nó bắn công trình là không sửa được mà. Bắn một phát là hết lăn mắt luôn đấy. Không đủ quân cover là chết. Này lổ rồi này. Hai cái này nó cung lên Swabia bắn mất là mắc luôn. Bây giờ nó cứ cover cho 6 con đại bác này thôi là toang rồi. Toàn thua ở những tình huống mà cảm giác không cửa thua mà lại thành thua này. Mà lấy 6 con đại bác bắn kinh chưa. Xong rồi đấy, thua rồi. Hết lăn mắc luôn. Đắng không? Đắng nghẹt anh em ạ. Đắng nghẹt luôn, một tình huống mà hơi khó hiểu ở tình huống mà Tuấn Lực Huy lên 4 xong rồi đóng thêm cho mình vài cái chuồng ngựa đánh kỳ nhẹ. Cảm giác như muốn chơi một thế trận nó là quấy rối đối phương, trong khi đó đã ôm trong tay một lượng giáo đủ lớn rồi. Thì lúc đó thì chúng ta đang bị khắc chế bởi những con 5 nòng. Thì chúng ta cần những cái đơn vị quân nó đủ tốt để có thể chống lại được sức mạnh của cơ giới, đó là 5 lòng và đại bác. Thế ra kỳ nhẹ bịp thật thì nó khiến cho Tuấn Lực Huy không đủ slot để cơ cấu cho mình một cái đơn vị quân hiệp đồng tác chiến đủ tốt để có thể chống lại combo kỵ nhẹ kết hợp với cả cơ giới của con Pháp. Combo tốt nhất của Tuấn Lực Huy ở trong thời điểm đó là gì? Khoảng tầm 20 giáo, 2 đến 30 con giáo kết hợp với cả khoảng tầm 20 con pháo thủ. Còn lại thì là 5 lòng, 4 con 5 lòng thôi là tươi rồi. 4 con xà pháo là tươi rồi. Xà pháo tầm bắn nó xa hơn so với cả đại bác, bắn giật được. Vẫn tiếp tục là một cái lối tiếc. Chỉ có cảm giác thắng thôi nhưng không thắng được. Tỷ số lại được cân bằng là 1-1. Kịch tính thật. Nào, chúng ta hãy cùng xem trận chung kết giữa Tuấn Lực Huy và Phaser nào. Chung kết trong mơ. Phê Chan là game thủ nước nào ấy nhỉ? Phê Chan là người Mỹ anh em ạ. Vâng, chúng ta đến với trận chung kết giữa Tuấn Lực Huy và Phê Chan. Tuấn Lực Huy cầm cho mình con Chui đối đầu với cả Mông Cổ trong tay của Phaser. Thi đấu ở map Gorke. Tỷ số đã được cân bằng là 1-1 rồi. Trận đấu sắp bắt đầu sau khoảng tầm 2 phút nữa. Rank của anh thua trận này đúng bách nhục anh em ạ. Để đúng bách nhục luôn. Hello bông còi, welcome back anh Clearman, ok, cảm ơn em.
Như game khác thì có nghi án đố bạn à? Mình bảo rồi, Tuấn nó có một cái vấn đề về tâm lý anh em ạ. Tuấn nó có vấn đề về tâm lý. Khi đánh ở thế thuận thì đánh khá là khỏe. Nhưng đánh ở cái thế mà cảm giác đối phương nó cứ lì là Tuấn lại cảm giác là bị cảm giác là khi đối phương cứ lì là Tuấn là bị kiểu như khó xoay sở ấy. Xem Fader đánh Mông Cổ hay lắm nhé à, thôi xong rồi. Nó lại còn đánh Mông Cổ hay lắm nhé thì chết dở rồi anh em ạ. Anh dụ sẽ qua DC4 để Việt Nam có thêm hảo thủ đi à? Anh trên răng dưới cắt tút thì lấy gì ra mà bảo xẻ bây giờ. Bị yếu tâm lý quá, hoảng loạn không biết xử lý thế nào. Bây giờ rồi đánh thế thuận thì Tuấn là Quy rất là khỏe. Nhưng mà gặp đối phương có cái độ lì một cái là cảm giác bị kiểu vỡ trận ấy. Cây bao tiền đấy Clement ơi, đây rồi. Hồng Quân. Nhưng mà Clement vừa tắt cái TikTok đi rồi. Nên bây giờ có muốn mua thì cũng không có chỗ, không có đường link để mua. Để tối mai nha Hồng Quân nha. Tối mai nha. Trận này khả năng bị Mông Cổ cuối tới chết quá. Nào chúng ta hãy cùng đến với trận chung kết giữa Tuấn Lực Quy và Fazer Chan để quyết định xem ai sẽ là người đi tiếp. Mông Cổ trong tay của Fazer Chan, Tuấn Lực Quy là người cầm cho mình đó là con Chu Hỉ. Chờ xem với con Chu Hỉ trong tay của game thủ Tuấn Lực Quy sẽ làm gì đây. Đối với con Chu Hỉ này khả năng cao Tuấn Lực Quy không cần phải ăn vàng. Không cần ăn vàng để tập trung vào việc đó là lấy lấy vàng từ việc đó là khai thác thực. Tại vì bây giờ ra bú vàng chắc là ta bú trộm tí thôi. Con Mông Cổ đến từ vị trí của Fazer Chan kiểu gì thì chả là một tình huống mà đi cắm tròi rồi. Nó cắm cái tròi ở đây là nhức nhối với nó đấy anh em ạ. Nó cắm cái tròi canh ở đây này. Là nó có thể bắn tới khu vực bãi lương, bắn vào bãi vàng, bắn luôn vào bãi quả này. Đau đấy. Loanh quanh khả năng cao Tuấn này còn không ăn được cả hươu ở đây chết dở. Nó mà đủ kinh nghiệm mà nó soi được cái nhà chính đây mọi người, nó soi này. Nó cắm đúng cái tròi canh ở đây thôi là lát người anh em ạ. Nó cắm đúng cái tròi canh ở đây thôi là lát người, vừa bắn vàng, vừa bắn quả, vừa bắn cừu. Lát gáo đấy. Chắc chắn sẽ là một tình huống đi dâng tròi rồi. Không thể để cho con Chui lấy được quá nhiều vàng và lên 3 một cách dễ dàng rồi. Hy vọng là một cái đồng cỏ đến từ vị trí của Fazer Chan thì chúng ta có thể tự tin hơn. Một cái đồng cỏ em trai ơi, đồng cỏ. Ui giời ơi, từng ngựa. Gì đây, đồng cỏ đấy. Đồng cỏ. Ui cái chuồng ngựa anh em ơi, ra mở nó cắm tròi rồi. Có cắm tròi không? 22 gỗ. Không cắm tròi, tôi tươi quá anh em ạ. Tươi. Mày quá. Không cắm tròi rồi. Chứ nó cắm một cái trò canh ở đây, đúng một cái trò canh thôi là phế luôn. Một cái trò canh bắn cả bãi cừu, bắn cả vàng, bắn cả lương này. Chắc chỉ vác dân ra đập thôi. Đúng chỉ vác dân ra đập tôi chả làm gì được. May là đóng cái chuồng ngựa. Ra cho mình đó là 4 con kỵ nhẹ. Ra cho mình đó là 2 con kỵ nhẹ. Ngoài ra thì cũng chả có cái mẹo gì. 2 con kỵ nhẹ gặp đúng Tuấn Lực Quy không ăn vàng. Được. Hay quá. Thế đang thuận nha. Đang thuận theo ý trời đấy. Thế đang rất tươi rồi cho Tuấn đấy. Thế tươi rồi. Mọi chuyện nó đang bắt đầu vào guồng rồi. Bây giờ chỉ việc đó là húp rồi. Gì đây? Tháp Giang Lam đến từ vị trí của game thủ Tuấn Lực Quy để lên đời 2. Lên 2 bằng công trình Tháp Giang Lam. Một bài lên 2 bằng Tháp Giang Lam để có thể ép quân tốt nhất đến từ vị trí của game thủ Tuấn Lực Quy rồi. Cho rất nhiều dân của mình ra khai thác gỗ. Lên đời xong chỉ việc xây nhà quân để lấy lính thôi. Thực tế là bài này Tuấn Lực Quy đóng một cái vườn thiền nó cũng không đẹp anh em ạ. Mà không đưa dân được của mình ra bên ngoài là để đóng vườn thiền ở những khu vực đẹp. Ví dụ như là đóng ở đây chẳng hạn, không đưa dân ra bên ngoài được. Mà cái vườn thiền Tuấn Lực Quy có đóng ở đây thì có vàng và 6 cây quả. Nó cũng không phải là một cái vườn thiền đẹp. Tài nguyên mang lại không quá nhiều. Đóng ở đây thì được ít gỗ và vàng. Nói chung là một cái vườn thiền nó không đẹp. Nên Tuấn Lực Quy lựa chọn cho mình cái Tháp Giang Lam tôi nghĩ là cũng không có vấn đề gì quá lớn cả.
Bây giờ thì ăn gỗ thật nhiều, sau đó là đóng nhà quân, đóng lia lịa nhà lính ra thôi. Lưu ý rằng cái ụ thiêng đến từ vị trí của game thủ Fairchan là một cái ụ thiêng khá xa nhà, nhưng mà chắc chắn là lên đời sau Tuấn Lục khi ra giáo đối phương sẽ phải đóng một cái trường bắn rồi. Dân khai thác vàng ăn nhiều đấy nhỉ, thôi vỏ mẹ lại gấp hươu anh em ạ. Lượng dân khai thác vàng đến từ vị trí của Fairchan nó lên tới con số đó là gì? Đó là 6 con dân khai thác vàng thì 99% lên đời xong là gấp hươu rồi. Chứ không lý do gì mà lấy nhiều vàng như vậy. Rồi, 170 vàng dừng lại, bắt đầu cắt giảm dân của mình ra khai thác gỗ. Để lại 4 dân khai thác vàng. Dân thực giữ cho mình thôi là 6 con. Bắt đầu đưa dân của mình ra bổ vàng. Nên vị trí Tuấn Lục Quy có cho mình một cái nhà lính, một con giáo được xin ra ngay. Mua một con và đầu tư thêm một con. Được miễn phí một con và đầu tư thêm một con. Đấy, con hãn ghê thật. Thêm một cái trường bắn nữa để ra cho mình đó là một con Jugenu hay không, hay là một cái chuồng ngựa đây. Tính giá trị quy đổi, một cái nhà lính xây dựng mất 150 gỗ đối với cả con Chui là 150 gỗ thì có được cho mình một con lính giáo free. 80 tài nguyên, 150 mà lấy được cho mình là 80, lấy lại cho mình 80 tài nguyên. Xây cái chuồng ngựa là lãi nhất nhá. Xây cái chuồng ngựa là lãi nhất đấy. 150 gỗ đổi lấy một con kỵ nhẹ, cực kỳ lãi. Chắc chắn là đi gấp hươu rồi. 300 thực, hơn 100 gỗ rồi. 3 giáo, 4 giáo. Tuấn lấy được một tơn vàng, sau đó lại kéo dân của mình về chặt gỗ. Định đi đâu đây? Chưa hình dung được chiến thuật của Tuấn Lục Quy ở trong tình huống sắp tới sẽ là gì. 11 con dân khai thác thực, giáo kết hợp với cả Jugenu. Bài này khả năng cao Tuấn Lục Quy chắc tất tay rồi. Tất tay luôn. Nếu như mà có thể ép giáo và Jugenu ở trong thời điểm mà đối phương không đặt được cái trường bắn vào cái thiêng này thì tuyệt vời ông mặt trời nhỉ. Tuyệt vời ông mặt trời luôn. Scout đã bắt đầu tản đi và những tình huống mà mua Scout nhân đôi đến từ vị trí của game thủ Fairchan rồi. Mua Scout nhân đôi rồi. Thằng này được, thằng này gấu. Gặp bài Chui đẩy tất tay đến từ vị trí của game thủ Tuấn Lục Quy sao nhỉ? Không, vườn tiền đóng đẹp. Một cái vườn tiền đóng để có thể ăn vàng, có thể có quả 8 luôn này. Vườn tiền rất... Ui rồi ôi, một cái vườn tiền... Ui dồi. Anh em nhìn cái vườn tiền của game thủ Tuấn Lục Quy đi. 2 rừng, 1 đá, 1 vàng, 1 quả 8. Rồi ôi cái vườn tiền. Vườn tiền này bằng mấy dân đây? Theo anh em dự đoán một cái vườn tiền này bằng mấy dân? Tôi nhìn qua 1, 2, 3, 4, 5. Được tính rẻ bằng 4 con dân thôi. Tính cứ rẻ 4 con dân thôi. Một cái vườn tiền nó làm siêu phẩm anh em ạ. Một nhà lính và một cái trường bắn. Lương quân đang có cho mình là 5 giáo và 4 Jugenu. Đóng cái vườn tiền này xong thì ăn gì? Ăn quả. Vườn tiền binh đấy nhỉ. Weston giấu tên đã tặng 1 triệu đồng. Cây cọc cho trước chụp nhà. cây cọc Okay. trước nhà. Rồi xếp Hồng Quân à? Yêu Hồng Quân. Chụp cây à? Chưa biết mua cây gì à? Ok. Ngày mai xem là có những cây gì hợp lý nhỉ? Cây gì hợp lý cho Hồng Quân nhỉ? Có cây gì ế? Xem ra vườn xem cây gì đang ế, đang cao gọi kém đến Hồng Quân ấy. Cái cây gì khó bán này cho Hồng Quân cần mới mang về luôn. Và Scout đang trên đường gấp hươu trở về nhà. Có cho mình một cái trường bắn ra cho mình, đó là con gì đây? Con hãn Hunter à? Kỵ xạ Mông Cổ chứ không phải hãn Hunter nha. Quánh kỵ xạ luôn à? Được, cho ố mày cho mày chết luôn, không có đá nhân đôi. Giáo kết hợp với cả Jugenu đẩy vào ụ thiêng đi. Ép quân rầm rộ lên em dai ơi. 2 kỵ nặng, 1 con hãn, đôi kỵ nhẹ. Giáo đang có 6 con, Jugenu mới có 4 con, cần thêm một chút Jugenu nữa. Cần thêm một chút Jugenu nữa. Những cái vấn đề cái đường đi quân bằng đường đi quân bị 2 kiếp bệ kết hợp với cả một vài đôi kỵ nhẹ nó bậu ở khu vực đường đi quân này, nên cái việc dồn quân lên của game của Tuấn Lục Quy nó sẽ rất chậm. Múa dẻo là tình huống này phải múa dẻo nha. 3 con giáo, phải 3 con giáo quay về để đẩy 4 con kỵ của đối phương cút ra chỗ khác. Tình huống này tình huống cũng khá mạo hiểm ấy, vì quân của đối phương vẫn sinh ra liên tục, khi đó chúng ta không có tiếp viện. Quân tiếp viện các bạn thấy là Tuấn Lục Quy không có quân tiếp viện luôn này. Đang cố gắng ăn cụ thiêng nó té rồi, khả năng cao ăn cụ thiêng nó té. Không có quân tiếp viện nó khổ đến thế, nó khổ như vậy đấy. Đây.
Vẫn phải kéo về tên này nhá, vẫn phải kéo về. Cố gắng kéo về để hội họp với quân tiếp viện đi lên. Sau khi tạo được cho mình một con đường đẩy quân đủ tốt, rồi thì lúc đó là thời điểm mà ram sau. Có nò rèn chưa? Tăng thêm cho mình một cái trường bắn nữa, nâng cấp cho mình đó là cái lỗ châu mai cho cái tàu canh bảo vệ khu vực vẽ vàng. 2 trường bắn, 1 nhà lính. Nào để ý quân của mình nào em ơi. Khiếp bệ 5 con, kỵ xạ 4 con. Tuấn đang dồn quân của mình về nhà để chuẩn bị một tân đẩy to. Vì ở thời điểm hiện tại Tuấn chưa có bất kỳ một công nghệ quân sự gì cả, nên là thời điểm hiện tại vẫn đang muốn đẩy chậm lại. Đẩy chậm lại và chắc hơn kéo toàn bộ quân của mình về. Trong khi đó ở phía bên này chậm một tí thôi là Feichan có thể lên 4 được luôn, vì đơn giản anh ta gắp được rất nhiều hươu về nhà rồi. Lấy được rất nhiều hươu về nhà. 200 vàng. 1 trường bắn, cung thủ có không? Vẫn tiếp tục là kỵ xạ. Vẫn chỉ là kỵ xạ thôi. Yugenu sẽ rất mạnh khi có được cho mình công nghệ đó là sát thương tầm xa. Nhưng Tuấn Lộc chưa có cái nỏ rèn. Vẫn chưa có cho mình cái nỏ rèn, nên là ở thời điểm hiện tại vẫn cứ phải bình tĩnh nha. Ai rỉa khó chịu thật. Sát thương vẫn là 4, chưa phải là 4+1. Loren nào, đây. Chờ lâu quá nhở. Giời, muốn lên bọc thép nào, thêm cho mình một cái sát thương tầm xa nào. 34 rồi. Hải Dương quê tôi đây rồi. 16 giáo, 18 dùng cái đủ giáo vẫn bơm rất mạnh đến từ vị trí của Tuấn. Vẫn bơm rất mạnh giáo. Hươu gấp được nhiều chưa? Tiền sư trà lắm hươu thế nhỉ. Mã hươu ở nhà luôn. Sơ cao vẫn đang còn mình một đôi, còn một đôi sơ cao đi gấp rồi. Tuấn chắc chờ một tên mà 50 đơn vị quân có công nghệ để ram luôn. Sát thương tầm xa đang trên đường nâng cấp rồi. Quan viên 1 con này, 1 quan viên này, 2 quan viên này. Con thứ 3 đâu? 3 con quan viên, 2 con giám sát và 1 con đi nhật vàng. Con thứ 3 đâu? Chưa thấy mua con thứ 3. Vẫn đang di chuyển thị khá tốt đến từ vị trí của Phaser. Đây là một tình huống mà tráng sĩ đã qua sông thì không bao giờ quay đầu về núi rồi. Tiếp tục đẩy lên. Cụ thiêng ở khu vực này là không còn nhiều, nên là Feichan sẽ đóng cho mình cụ thiêng ở khu vực bên trong. Bãi đá đẹp thế là rời. Cụ thiêng đóng ở đây đẹp thế là rời. Đang đào vàng rất điên cuồng. Vâng, tới 15 con dân đào vàng. Bên này em dai ơi. Sát thương làm sao đã có rồi. Một tên quân ở khu vực đường giữa đến từ vị trí của Feichan để ngăn cản tình huống tiếp viện, khiến cho Tuấn Lục Quy khó khăn hơn trong việc đẩy quân. Yugenu nó phá cả nhà luôn. Công nghệ xe ram đang trên đường nâng cấp. Hai bên đang có kéo rẻ. Tuấn đang có cho mình là 41 đơn vị quân, Feichan thì đang có cho mình 29 đơn vị quân. Ở thời điểm hiện tại thì chắc chắn là Feichan không dám lên 3 rồi. Phải tổ chức ép quân, anh ta có cung thủ hay không? Không thấy cung thủ, chỉ là Yugenu. Chỉ là những đơn vị đó là kỵ xạ thôi. Thằng ấy điên mất rồi. Quánh kỵ xạ với cả Yugenu của Trung Quốc. Nhà của Chui. Sát thương tầm xa đâu? Chưa có giáp trong tên. Giáp trong tên của ta đâu? Tiếp tục quay ngược lại trở lại nhà của game của Tuấn Lộc Quy để gây áp lực vào khu vực kinh tế. Nhưng Tuấn cũng đang rất chú ý với khu vực dân cư của mình. 1 con xe ram, 2 con xe ram, 3 con xe ram, 4 con xe ram và 5 con xe ram em ơi. Vâng. Đây là một tình huống mà 5 con xe ram đến từ vị trí của game thủ Tuấn Lộc Quy. Chúng ta hãy cùng chờ đợi một tình huống mà 5 ram, 6 ram và tất cả là ram đến từ vị trí của game thủ Tuấn Lộc Quy, liệu rằng có vác cả dân của mình lên đập hay không đây. Nâng cấp công nghệ dệt may lên, sau đó vác toàn bộ đó là 50 con dân lên, quất tất tay. 1, 2, 3, 4, 5, 6 con ram rồi. Và đây là một tình huống mà Feichan cũng đang phải lao vào vì nhìn cái đống ram mình ghê quá anh em ạ. Nhìn cái đống ram của game thủ Tuấn Lộc Quy là ghê quá. Tôi đang bắt đầu đẩy quân của mình từ nhà lên. Nhưng lượng quân của game thủ Feichan vẫn đang liên tục là tình huống mà khiến cho Tuấn Lộc Quy khó tụ họp quân của mình, liên tục bị bắt lẻ. Liên tục bị bắt lẻ và nhìn cái đống ram này ghê quá. Nhìn cái bãi ram của game thủ Tuấn Lộc Quy và Feichan thấy kinh quá. Kéo quân ra gây áp lực ngay. Cái tân quân ở khu vực đường giữa của game thủ Feichan khiến cho Tuấn Lộc Quy liên tục bị bắt quân dọc đường. Chưa thể tổ chức Odin một sớm một chiều được. Yugenu bắn lên. Hơi đáng ghét. 10 con kiếm bệ, 12 con
12 con kỵ xạ không thể lên 3 đến từ vị trí của Phê Chan được. Khi Tuấn Lộc Quy đang có 6 con ram ở đây thì làm sao có thể lên 3 được. Để ý quân, để ý ram của mình nào, đừng để mất đống ram này nhá. Quân ở nhà không đẩy được, đây chính là việc khó khăn của combo kỵ binh của đối phương. Đối phương sử dụng kỵ binh bắt đi quân ở khu vực đường giữa, khi cho Tuấn Lộc Quy quân cứ đứng ở nhà, vâng, không đẩy đi được, đẩy đi sẽ bắt lẻ, chờ đủ nhiều mới dám đẩy lên. Em ơi, can cho Zip à, vác tất cả quân dân của mình lên nào. 36 số lượng quân của game Tuấn Lộc Quy chưa bị áp đảo nha. Chất lượng quân của Phê Chan ở thời điểm hiện tại còn khỏe hơn so với cả Tuấn Lộc Quy đấy, 4.000 rưỡi và 3.900 mà. Vâng, 6 con xe ram liệu rằng có đốt được cái lán mắc hay không? Tôi nghĩ là không đốt được rồi. Quân đây có một nhóm mà. Quân đây có vài con à. Trong khi đối phương còn 15 con, nhưng mà chính cái tên này tôi hỏng rồi. Không đẩy được quân lên. Mất 6 con xe ram không lấy được cái gì. Trong khi đó một cái lượng tài nguyên vô cùng lớn của Tuấn Lộc Quy phải mất đi. Vâng, 5.700, 6.000 điểm phá hủy, trong khi đó Tuấn 2.500 điểm phá hủy. Không tất tay được. Hỏng bét. Đây là một tình huống mà Phê Chan sẽ đánh ở thế gọi là nhàn rồi. Bắt được 6 con ram cộng với một lượng quân đi công cực kỳ lớn thì cái việc mà Phê Chan triển khai thế trận sắp tới là cực kỳ nhàn. Đơn giản là chỉ cần đưa quân đi quấy thôi, ở nhà tìm cách lên 3 và phát triển kinh tế. Tuấn đang cố gắng tìm cách ăn cho mình thêm những bầy hươu để ép quân tốt hơn. Bây giờ thì không cần vào combat đến từ vị trí của Phê Chan nữa rồi. Ăn đủ rồi, chỉ cần đi quấy đối phương và cầm chân đối phương, không có đối phương ủn nặng hơn nữa. Mình biết rằng đối phương muốn ủn mình mất rất nhiều thời gian. Và ở nhà lên 3 một cách cực kỳ thoải mái với công trình nó đồn nẻ trên thảo nguyên. 1, 2, 3, 4, 5, 6 cái đồng cỏ ở nhà. Cừu không phải điều phải chú ý. Một cái đồng cỏ sẽ phục vụ cho 3 con dân ăn. 6 cái đồng cỏ này sẽ giúp cho 26, 3, 18 con dân khai thác liên tục, không nói hết cừu. 18 con dân ăn cừu thì nó tương đương với khoảng tầm 24 cái ruộng. Đấy, 24 cái ruộng rồi các bạn còn điều gì phải nghĩ nữa. Đơn giản. Điểm lắm anh em ạ. Khi chúng ta đang thắng mà bị thua ngược thì nó điểm nữa. Thôi anh em chuẩn bị xem là Hùng đến đâu rồi. Chuẩn bị xem Hùng đến đâu rồi để cho clip em chuẩn bị chuyển sang nhà Hùng rồi. Chuẩn bị chuyển sang nhà Hùng rồi anh em ơi. Lên 3 thành công đến từ vị trí của Phê Chan rồi, nâng cấp công nghệ kỵ đời 3 rồi, là toang rồi. Khiếp bệ đời 3, sau đó là gì? Sau đó là cả cái thảo nguyên luôn, tăng thêm 10% cho mỗi đòn tấn công và tăng thêm một khả năng cộng máu. Nâng cấp công nghệ là kỵ xạ đời 3. Chỉ có công nghệ đời 3 thôi là đã đủ để dí chết rồi. Tuấn đi một tân quân ở đây. Cơ hội lên 3 có hay không? 1.000 thực trên phút, 1 phút nữa đủ tài nguyên để lên 3. Nhưng vấn đề lên 3 bây giờ thì ngồi nhà cuốn ruộng xung quanh kho lương à. Hươu thì cũng hết rồi. Còn bãi quả này thì không dám ăn. Bãi quả này thì xa quá, không dám ăn được. Lượng quân đang có cho mình là 46, bắt đầu cấu rỉa đối phương. Nhưng mà chỉ cần nâng cấp xong công nghệ đời 3 thôi là vào combat ngay đến từ vị trí của Phê Chan. Không cần gì phải ngại. Khu vực này chỉ có cho mình có 5 con giáo thôi. Công nghệ đời 3, kỹ xạ đời 3 còn bao nhiêu giây nữa? 11 giây nữa. Xong. Tên này thì quét sạch rồi anh em ạ. Tên này là tên quét sạch đến từ vị trí của Tuấn Lộc Quy rồi. Giáo số lượng không phải là quá nhiều. Cái bệ còn lại 3 con là đủ xỉa hết cái đống Jugenu này, chứ chưa nói đến việc mà anh ta có cho mình gần chục con khiếp bệ ở đây. Tuấn Lộc Quy mất hết khu vực quân này. Và thôi em ơi, đứng ở nhà lên 3 thôi em ơi. Đứng ở nhà lên 3 đưa về một thế trận mà đánh về lâu về dài, ngồi nhà cuốn ruộng thôi. Ở đây nó có cho mình nó là chục cái đồng cỏ rồi, lại còn lên đời bằng công trình đổi lại thảo nguyên, tài nguyên đến từ vị trí của Phê Chan rất dồi dào. Bây giờ muốn vội không vội được. Có phải nó lên 3 xong, nó lên 3 ở cái trạng thái nó không còn tài nguyên đâu. Tài nguyên nó rất dồi dào đấy. Đang lên 3 bằng công trình đó là tu viện Thiếu Lâm đến từ vị trí của Tuấn Lộc Quy. Vẫn còn cho mình 1, 2, 3 con nữa ở đây để có thể cố gắng khai thác đưa quân của mình ra để bảo kê. Cố gắng lên 3 xong khai thác gỗ thật nhiều để có thể ngồi nhà cuốn ruộng thôi. Lên 3 thành công. Đây là tình huống mà Phê Chan sẽ di chuyển ra khu vực khai thác tài nguyên của game thủ Tuấn Lộc Quy, liệu rằng đủ quân để cover hay không đây.
29, 18 giáo và 11 Yugenu. Dân khai thác vàng vẫn đang còn. Nâng cấp công nghệ gì đây? Xe đẩy tay, bây giờ bắt đầu nâng cấp công nghệ xe tay sắt tầm xa bậc 2. Chưa đủ tiền để nâng cấp cho mình công nghệ là Yugenu đời 3 và công nghệ lính giáo đời 3. Trả lỗi đi đâu đây? 900 thực và 300 vàng. Đừng bảo tôi loanh quanh lên 4 nhá. Loanh quanh cái bài này mèo mày ga hay cái anh kia kiểu đó em quên đi cái gãi vừa tí lại ở nhà lên 4 bằng cái công trình đó gì cái công trình quỷ tham mà bắt Khan Gate gì đó. Khala Gate để quân như giỏi làm tôi cũng làm một đôi hoa phong đấy. Ảo lắm. Thở làm lỗ mũi đến từ vị trí của thủ tướng. Nó lao về nhà khổ quá. Bây giờ nó quay hai đầu. Nó vác cái gì đâu đây? Đá ưu đẩy lên trước cửa nhà đối phương à? Đang bật chế độ đi săn đến từ vị trí của Phây Chan rồi. Bật chế độ đi săn. Vác cả đá ưu lên tận cửa nhà như này chết dở. Yêu em ơi, ôi em ơi, ôi em ơi. Ôi em ơi. Vâng, không có điều gì để mà nuối tiếc ở trong trận đấu này đến từ vị trí của game thủ Tuấn Lực Quy nữa rồi. Có lẽ rằng cái việc mà để thua ở trong trận đấu thứ hai nó khiến cho tâm lý của Tuấn Lực Quy nó cảm giác là bị nhức nhối. Nên là cái việc mà để thua ở ván đấu thứ ba này nó cũng không có điều gì quá ngạc nhiên cả. Thua vì chúng ta đánh dở hơn và đối phương đánh hay hơn thôi. Sáu con xe ram định đưa em lên thiên đường nhưng không được. Xem Hùng ADC đi à? Ok, Hùng ADC. Hùng đang đấm nhau với ai? Đâu, Hùng đang không, hình như là Hùng. Ở đây đâu, Lumudan à? Hùng đang thi đấu với cả Lumudan à? Tỷ số bao nhiêu rồi? Tỷ số giữa Hùng AC và Lumudan xem nào. Hai trắng này. Thắng hai trắng rồi. Và ai đây? Angel Adam. Angel Adam. Vậy là trận đấu đầu tiên giữa Hùng AC và Lumudan ở vòng 2. Row 2 à? Đây trận đấu đầu tiên đây nhầm, tôi nghĩ đây là Lumudan thắng 2. Lumudan thắng 2 em ạ. Đây là trận đấu đầu tiên giữa Hùng AC và Lumudan, nhưng tỷ số hiện tại đang là không đều. Không đều à? Thi đấu ở map gì đây? Lipani. Vâng, mình x2 tốc độ để có thể bắt kịp cái thời gian thi đấu thực của hai game thủ cho mọi người nhé. Trong trận đấu đầu tiên, Hùng AC là người cầm cho mình con nào thích đối đầu với con Trung Quốc rồi. Thích đối đầu với Trung Quốc anh em ạ. Kèo này đóng bìm đi anh em ơi. Kèo này là đóng bìm thôi. Cho hết cây bán luôn à? Ái da, gớm thật sự luôn. Một tình huống mà cho Clement hết bán hàng luôn đến từ vị trí của Hùng Quân. Được, hay lắm. Tuấn đánh cảm giác sao ấy nhỉ à? Cảm giác Tuấn Lực Quy là thì phải đánh được thời điểm thăng hoa cơ. Gặp thằng nó chì gái là cảm giác cuống tay ngay. Trận thứ hai mà Tuấn Lực Quy bóp chết game thủ Phê Chan là chuẩn rồi. Không bóp chết được thì nó lại lúng qua lúng cuống như gà mắc tóc thôi. Con Phê Chan thì mình trước này mình cũng bảo Phê Chan nó không yếu đâu. Nó không yếu nhưng mà có lẽ là nó cũng nhỉnh hơn so với cả Tuấn Lực Quy một tí. Phê Chan nó chỉ yếu hơn Hùng AC có teo thôi. Đánh với cả Hùng AC thì nó cũng tỷ lệ thắng của Phê Chan nó cũng rơi vào khoảng tầm 45% chứ không ít hơn đâu. Nói chung là
Tuấn và Phê Chan thì mình vẫn đánh giá là Tuấn nằm ở thế cửa dưới so với Phê Chan. Fraser thì nó là kho điểm của người khác thôi chứ không phải là kho điểm của cộng đồng chúng ta đâu. Để mà nói thì Fraser chắc là chỉ thua Hùng AC mấy cả Mèo Mecha là tỷ lệ thua cao thôi. Còn những game thủ còn lại thì làm sao mà có thể dám khẳng định là trên trình Fraser được. Chủ tịch sẽ đăng live gần 30k xem à. Tiền thưởng mấy trăm củ đấy thì tiền nó như thế thì anh em cứ bảo là cái level gạ xẻ sang AOE 4 đi. Trên răng dưới cáp tút gạ kiểu gì em nó vẫn đang bú đậm như thế. Ngay kể cả Microsoft còn không mua được thì mình mua làm sao được, đúng không? Trung Quốc đối đầu với Abasit. Cái bài toán kinh tế. Vâng, Hùng mới gì dừng lại 2 TC à? Cầm Abasit đối đầu với Trung Quốc, dừng lại ở 2 TC. Trong khi đó Trung Quốc đến từ vị trí của Lumuran. Vâng, một con Trung Quốc cấp hương. Tôi thấy cái bài này Bi đánh gần như là chưa thua bao giờ anh em ạ. Cái bài mà Trung Quốc gấp hương gần như là không thua bao giờ. Đấy, cùng chờ xem. Ông thần Lumuran này cầm con Trung Quốc gấp hươu lên ma sớm, liệu rằng có ra gì hay không? Quan viên đã có được cho mình nó là con thứ 3 rồi, 3 quan viên rồi. Hươu lấy ở gần nhà luôn. Phật tại tâm lấy hươu ngay gần nhà để cho dân có thể khai thác F3 một cách nhanh nhất có thể. Bỏ tống luôn à? Không có thành mặt trời luôn à? Xem nào, 400 thực tế lơi rồi, liệu rằng có thành mặt trời? Tôi nghĩ vẫn khả năng cao có thành mặt trời đấy. Đóng cái thành mặt trời để lấy cái lượng việc để dân nhanh nhanh. Không có luôn à? Không thành mặt trời mà lên thẳng 3 luôn. Được. Thêm cái chuồng ngựa nữa. Được đấy. Lên thẳng 3 không thành mặt trời. Không lên tống. Trung Quốc đời đường lên thẳng 3. Trong khi đó ở phía bên này Hùng, một nhà lính và một chuồng ngựa. Giáo đang bắt đầu đẩy lên. Nhìn thấy đối phương đang gấp hươu rồi. Thời kỳ Hoàng Kim đang là 9/10. 800 thực, 600 vàng. Phía bên này là kỳ nhẹ. Hùng bậu được giáo ở khu vực bãi vàng của đối phương hay không? Lượng quân của Hùng đang có cho mình 3 kỵ nhẹ và 4 linh giáo. Vâng, đang lên 3 bằng công trình đó là Hoàng cung đến từ vị trí của Lumuran. Và thiết kế cho mình một cái nhà lính để có thể giúp cho những con dân của mình bảo vệ được khu vực bãi vàng với những đơn vị Meratam chuẩn bị được sinh ra. Lượng vàng của anh ta đang có cho mình là 190, đủ để mua cho mình 10 con Meratam rồi anh em ạ. Thừa sức. Nhặt vàng ở các công trình khai thác như là nhà lính, nhà quân. Chạy khai thác này thoải mái mua Meratam rồi. Nên là trong tình huống này thì Hùng bơm giáo lên đây nó cũng không sợ. Meratam mà chém luôn. Thôi té. Thôi lên 3 đi em trai ơi. Chuyển sang cho mình đó là một cái chừng bắn, làm cho mình 4-5 con lạc tên câu giờ và lên 3 thôi. Không đánh được nữa rồi. Cơ cấu lên 3 bo nhà còn gọn mà tí nào. Hàng rào Hoàng Dũng đi em trai. Trường bắn em trai ơi. Trường bắn chuẩn rồi, lạc đặt tên. Làm cho mình phải 4-5 con lạc đặt tên thì cấu gì ở đó. Không vội vàng lên 3 quá sớm. Không có những đơn vị quân câu giờ mà lên thẳng 3 thì chỉ có ăn đòn thôi. Đây là một con Trung Quốc đời tống, đời đường nên là kinh tế nó không quá mạnh đâu. Vâng, đang cố gắng lên tống đến từ vị trí của đến từ vị trí của Lumuran. Hùng cũng đang trên đường lên 3 với cánh quân sự của mình. Trong khi đó ở phía bên này đang có cho mình là 10 đơn vị Meratam đến từ vị trí của Lumuran. Thiết kế cho mình cái thành mặt trời để bảo vệ khu vực vàng, có cho mình một cái tu viện nhà thành tích. Lấy được cho mình một bầy hươu gần nhà. Bầy hươu thứ hai lấy được cho mình là 5 con. Bầy hươu thứ 3 lấy luôn rồi. Bầy hươu thứ 4 thì ở trong nhà của Hùng AC. Vâng, lấy được cho mình đó là gì? Đó là 4 con rồi, còn 3 con ở đây. Meratam đang đẩy lên trước cửa nhà. Hùng còn 45 giây nữa. 45 giây nữa để lên 3 nào. Hai cái nhà chính ở đây thoải mái để có thể giữ dân. 1, 2, 3, 4, 5 con Meratam rồi. Cẩn thận nhá, đừng để cho đối phương lấy quá nhiều dân ở trong tình huống này. 3 con dân của Hùng AC đã phải nằm xuống rồi và dân chạy ra rồi dân lại chạy vào. 46 và 54. Hùng AC đang có cho mình 54 con dân, trong khi đó ở phía bên kia Lumuran đang có cho mình 46 con dân. Tôi bảo rồi, trước khi lên 3 trong làm cho mình vài con lạc tên thì ngon. Hươu vẫn đang được gấp về liên tục.
quan viên giám sát và tu luyện để những con giáo sĩ nhanh nhất cho đi nhặt thánh tích. Mấy cái rồi, mới có 1 cái thôi, 2 cái thôi, chưa phải là quá nhiều đâu. Anh em có muốn mua sản phẩm gì ở bên Shopee thì mọi người gõ tên sản phẩm ra để Clement lấy link, sau đó là gắn vào phần comment, gắn vào màn hình để mọi người có thể ủng hộ thêm cho Clement bằng cách mua hàng ở trên Shopee nha mọi người nha. Mọi người chỉ cần cho mình cái tên của sản phẩm thôi là mình sẽ lấy được link. Meratam này thả khắp nơi. Nhưng bây giờ Hùng AC đã lên 3 rồi, có Meratam rồi, có lọ binh rồi, đang bắt đầu tìm cách đẩy ngược. Trong khi đó ở phía bên kia thì lượng tài nguyên đến từ vị trí của Lumana đang khá dồi dào. Đừng bảo tôi là lên nhà nguyên với công trình đó là tháp đồng hồ thiên văn để lấy cho mình cái chùa đến từ vị trí của Lumudan nhá. Không lên nhà nguyên rồi. Tưởng rằng lên nguyên giống não rùa, đúng rồi, ối rồi ôi luôn. Tăng cường rất nhiều rừng cây thác vàng, tăng thêm cho mình những cái trường bắn. Chuyển sang lính giáo kết hợp với cả lọ binh, có kẹp thêm Meratam. Trong khi đó Hùng AC đang bắt đầu đẩy vài con kỵ của mình đi quấy rối và tìm cách và bộ binh tổng lực ở thời điểm về sau với lọ binh kết hợp với Meratam. Bắt đầu đi trả đũa thôi. 73 con dân đến từ vị trí của Lumudan. Hùng đang có binh 72, rất nhiên đang bằng nhau thôi. Hùng thì sẽ đẩy dân nhanh hơn so với cái Lumudan một tí tẹo. Ở phía bên này là 10, đâu không, thôi nó phải nó có nhà chính này rồi, 2 PC rồi. Bây giờ thì nó sẽ đẩy dân nhanh hơn Hùng AC luôn. Hùng 2 nhà chính, trong khi đó bên 2 nhà tương đương với cả 10 giây một con dân nha. Trong khi đó ở phía bên này là 7,5 giây một con dân. Vâng, chia đôi bản đồ luôn. Một tình huống mà đang căng ngang bản đồ đến từ vị trí của game thủ Lumudan. Bản đồ được chia ra làm 2. Đấy Hùng ơi, cái lớp hàng rào ở đây là ngon rồi, còn kẻ dọc này nữa chịu chết. Đây kia nó chơi quả chia ngang bản đồ, em dai làm quả hơi nhà, thiết kế nhà hơi nhỏ. Mình cũng chia ngang luôn, mình sợ gì nó. Amazit đối đầu với cả Trung Quốc đánh theo kiểu đó là không tổng lực thì cứ xoắn gì. Thế thì đóng thêm cái nhà chính nữa cũng được. 90 dân rồi này. Bên này Hùng AC đang có 76 dân. Quanh gãi còn chán nhá. Con Trung Quốc và con Amazit là 2 đơn vị quân mà nó gãi nhau lâu lắm. Hùng muốn ăn sổi là không ăn được đâu nhá. Vì ở phía bên kia nó có một quan viên, nên là trong trường hợp mà Hùng gây áp lực mạnh bằng bộ binh ở nhà đến trước cửa nhà của con Trung Quốc chẳng hạn thì nó có thể đóng cho mình cái nhà xe, sau đó quan viên giám sát vào để ra cho mình những con Phong đẩy lùi Hùng ngay. Nên là trong tình huống này thì tôi nghĩ là Hùng vẫn nên ưu tiên vào cái vấn đề là kinh tế của mình thêm một chút xíu, không được gì mà phải vội cả. Và nếu như phát hiện ra đây tôi bảo rồi, nó có con Phong nó xả ngay, không vội được, ưu tiên vấn đề kinh tế nhiều hơn mà đừng có tăng nhà quân quá nhiều thì hiện tại. Vì tôi nghĩ rằng cái việc mà tổ chức phản công ngược đến từ vị trí của Lumudan là không có, gần như sẽ không phản công ngược trước thời điểm anh ta lên 4. Anh ta sẽ mất rất nhiều thời gian để có thể cơ cấu ruộng mà phản công ngược làm sao ngay được. Nên là Hùng cũng cần phải làm điều tương tự, đó là khóa nhà của mình rộng rãi hơn, sau đó là setup ruộng. Lượng quân của Hùng AC ở thời điểm hiện tại đang có cho mình là 53, trong khi đối phương cũng đang có cho mình 60 đơn vị quân với một con Phong đứng ở phía sau. 2 con Hoa Phong đứng ở phía sau. Hùng lại vội rồi. Bình tĩnh thôi, đừng để chết quân nhiều quá. Chết quân nhiều quá sẽ dẫn tình trạng là đối phương sẽ cảm giác là có thể đẩy sâu được. Một vài con kỳ đang phát huy hiệu quả khá tốt đến từ vị trí quân chủ Lumudan ở phía sau. Vẫn đang tiếp tục bắn ở bên ngoài. Và ruộng ở thời điểm hiện tại của game thủ Lumudan nó cuốn được cho mình khá nhiều rồi. Vuông thành sắc cạnh luôn. Cố gắng ăn hết cánh rừng này, đóng cho mình một cái anh Hùng, nó làm cho mình đó là 3 kho lương ở đây rồi, gì nữa. 3 kho lương rồi. Bốn thánh tích rồi. Lấy thêm thánh địa nữa.
Vâng, bảo rồi sẽ không tổng lực trước thời điểm lên 4 đến từ vị trí hung thủ Lumundan mà. Đang bắt đầu lên 4 mà công trình đó là cổng Vạn Lý Trường Thành đóng ở đâu đây? Kho lương, đúng rồi. Cái Vạn Lý Trường Thành bao giờ cũng ôm lấy kho lương này, chắc chảy nhất. Một trong những cái khu vực quan trọng nhất của Trung Quốc đó chính là kho lương. Hùng đang tổng lực với 100 đơn vị quân tấn công vào cái mặt nhà chính, cánh rừng nhà quân. Quan trọng nhất là Hùng không có gì để phá Hoa Phong ở thời điểm hiện tại. Cầm cho mình nó là khoảng tầm 19 con kỵ nhẹ. Hùng đang muốn đẩy vào kho lương ở đây. Lumundan nó bảo là mày khôn thế. Thiên đường có lối không đi, vâng, địa ngục không cửa lại bước chân vào. Đang công mặt này ngon thì để chuyển sang mặt bên này. Công mặt bên này thầy nhìn thấy cái thành mặt Vạn Lý Trường Thành là muốn chuyển sang bên cạnh, nhưng mà nó lại đóng luôn cho mình cái lũy ở đây thôi. Công không được mà thủ thôi, quay về thủ vậy. Và lên 3 bằng cánh văn lên 4 bằng cánh văn hóa đến từ vị trí của người gì. Lọ binh đời 4 rồi. Chưa có lửa thôi. 4 con Hoa Phong. Hùng đang bị đẩy vào bên sâu bên trong. Lưu ý rằng Hùng còn một bãi vàng ở đây thôi nhá. Chữ lượng vàng còn 1.700, lên đời xong cầm cho mình khoảng tầm 3.000 vàng, đủ để nâng cấp công nghệ. Vì Hùng nếu như không thắng con mắt là rất khó để ăn thêm vàng đấy. Tầm này thì Meratam nó tràn vào nhà, nó đốt Meratam rồi. Pop là 200 trên 200, đốt lính một cách vô tội vạ đến từ vị trí của Lumundan rồi. Thực là 2.400 phút bằng tháp đồng hồ thiên văn lên nhà nguyên để lấy thêm cho mình là 15% tốc độ di chuyển, cộng với cái việc anh ta có thể thiết kế cho mình những cái chùa để giúp cho những cái đánh tích có phát huy được tác dụng cao hơn. Meratam cũng là Meratam đời 4, 5 con Hoa Phong đứng ở đây. Vâng, đứng ở đây và đốt nhà quân của game thủ Hùng ADC, một cái lỗi đau không tên rồi. Hùng đang bị rơi vào trên đường. Hùng đang bị rơi vào trên đường với 4 con Hoa Phong này thì liệu rằng Lumundan có phá được Hùng ADC hay không? Có nghĩa tên này Hùng bắt được thôi. Lấy kỵ nhẹ ăn được Hoa Phong với lợi thế đó là quân sinh ra ngay gần, tiếp viện là nhanh hơn và 100 đơn vị quân đến từ vị trí của game thủ Hùng ADC. Rồi bắt sống tên này. Bắt sống. Thực của Hùng ADC đang còn lại cho mình khoảng tầm 700 thực trên phút. Pop của Lumundan vẫn là 170. Cái quan trọng nhất đó là gì? Đó là cái lượng thực của anh ta là 2.500 được ổn định một cách liên tục, nên là chết quân, chết lại đẻ. Số lượng nhà quân của game thủ Lumundan là thời điểm hiện tại nhà lính bao nhiêu? 15 cái nhà lính lên Meratam không bao giờ ngừng được. 2.700 thực trên phút thì Meratam nó không thể ngừng được. Hùng cũng đang có một lượng quân là đủ lớn nhưng rất nhiều giáo, 41 con giáo đối đầu với Meratam mà lỗ chỏng ngược rồi. Meratam nhà nguyên tăng thêm 15% tốc độ di chuyển lên từ nhà nó đẩy lên là rất nhanh, khác thì ngựa ở đâu, chạy như ngựa luôn. Hùng là nhiều quân nhưng mà toàn cung với cả giáo thôi. Giáo thì quét hết rồi, bây giờ còn cho mình 17 con cung, quét lốt đống cung thì còn 17 con nỏ thôi. Mảng nhất là con Meratam mà nó chạy từ nhà lên nhanh quá. Meratam chạy cứ vèo. Tỷ số là 1-0 dành cho Lumundan ở trong trận đấu đầu tiên đối đầu với Hùng ADC. Hùng lựa chọn cho mình cái con body đẩy ngược vào nhà con Trung Quốc ở thời điểm mà cảm giác là nó lên 3. Nó lên 3 sớm bằng giáo kết hợp với cả kỵ nhẹ nhưng không thành công. Bài đấy ra là tên thì tươi nhé. Tỷ số là 1-0 rồi. Ôi giời. Chi hai bán cầu lão, một bên nào 24, một bên nào 21 à? Viper gọi là thần đồng của các thần đồng game, nó cũng không thể làm được điều đó. Không thể là vừa chơi tốt và không thể nào vừa chơi tốt AOE 2 và không thể mà chơi tốt được cả AOE 4 được. Combo ngon nhất ở thời điểm đó thì Hùng chỉ có combo lạc là tên thôi. Nhưng mà quan trọng nhất là nó cũng sẽ đẩy mà. Hùng ra lạc là tên thì nó ra kỵ nhẹ thì cũng vậy. Nói chung là nó lựa chọn phương án nó là lên 3 thẳng thì chúng ta chỉ có đè nó bằng eco được thôi. Đè nó bằng eco và không cho nó đẩy quân vào nhà chúng ta quá gắt thôi. Chứ còn Trung Quốc trong tay của Lumundan nó lên 3 là khá chuẩn bài rồi. Cái bài đấy mọi người xem bio đánh rất là nhiều rồi đúng không? Có mấy khi nó thua đâu.
Tôi xem Bi đánh cái bài cầm Trung Quốc đời đánh đi gấp gâu đời đường, gần như là chưa thua bao giờ cả. Đánh có thể là hơi gồng kềnh một tí nhưng vẫn thắng. Vừa xem anh vừa xem giải bên chim sẻ à? Thế chứ nhỉ. Bà Trung Quốc Pro Scout lên 3 khỏe lắm à? Ừ, mà đây khỏe mà. Thấy Bi đánh có mấy khi thua đâu. Quan trọng nhất là nó không bị sợ bị kiểu hết vàng ấy. Nó vẫn có thể dùng quan viên để nhặt được ít vàng ở khu vực nhà quân và khu vực chạy khai thác, nên là vẫn đủ vàng để ra Merat Am. Chỉ cần có hươu ở nhà thôi là nó có thể ra được quân rồi. Nhưng mà có lẽ là Clement sẽ phải dừng buổi live ở đây anh em ạ. 12 giờ tròn rồi. Mà cũng đã ngồi với mọi người được khoảng tầm 3 tiếng rồi. Ở thời điểm hiện tại thì sức khỏe của Clement nó chưa cho phép Clement có thể ngồi với mọi người quá lâu. Vì nếu như mà ngồi với mọi người quá lâu thì nó sẽ hơi bị kiệt sức mà dẫn tình trạng là có thể lại bị tái phát. Nên là Clement sẽ dừng lại ở thời điểm khoảng tầm 3 tiếng cho mọi người nhé. Sẽ không thể live quá dài được. Nên chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối ngày mai. Còn bây giờ Clement sẽ chuyển mọi người sang kênh của Hùng AC nhé mọi người nhé. Anh em có thể ủng hộ thêm cho Hùng. Hy vọng rằng Hùng có thể vượt qua được Lumudan để đến với vòng tiếp theo. Tạm biệt mọi người nha, mình chuyển mọi người sang kênh của Hùng AC nha.